없었던 저희를 구원해 주심에 정말 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì vốn lẽ chúng con là tội nhân sinh ra trong tội lỗi và mắc nhiều tội lỗi phải chịu sự phán xét và trở về địa ngục. Thế nhưng Chúa đã cứu rỗi chúng con nên chúng con lại dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 또 주님의 몸된 교회 가운데 거하게 해주신 그 크신 은혜 또 감사드립니다. Và chúng con cũng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con ân huệ lớn, đó là chúng con được ở trong hội thánh thân thể của Ngài. 오늘 우리 한우익교회 형제 자매들 또 주님의 몸된 교회 안에 함께 모였습니다. Và ngày hôm nay cũng là ngày Chủ nhật, như hàng ngày các anh chị em ở hội thánh Hà Nội của chúng con lại nhóm họp tại nơi đây trước mặt Chúa. 오늘 이 시간을 통해서 또 주님의 말씀을 나타내 주시옵소서. Và Chúa ơi, nguyện xin Chúa thông qua thì giờ này, Ngài hãy bày tỏ lời của Chúa cho chúng con. 오직 주님의 뜻만이 나타나기를 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng chỉ có ý muốn của Chúa được bày tỏ. 각자에게 필요한 말씀으로 은혜로서 마음에 채워 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài bằng ân huệ của Ngài hãy làm đầy trong tấm lòng của các anh chị em chúng con lời của Chúa cần thiết. 또 지금 한국에서는 학예 수양회가 진행되고 있습니다. Và bây giờ ở bên Hàn Quốc, hội thảo kinh thánh mùa hè đang được diễn ra. 새로 참석한 영혼들 모두가 하나님의 은혜를 알고 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả những người mới đang tham gia vào đợt hội thảo lần này sẽ mở tấm lòng lắng nghe lời của Chúa và đón nhận được sự cứu rỗi. 또 가족 전도를 위해 한국에 들어간 또 우리 한우익교회 성도들 그 손길 가운데 함께 해주셔서 꼭 가족 전도 가족들이 구원받는 역사가 이루어질 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ các anh chị em ở hội thánh Hà Nội, những gia đình đã quay trở về Hàn Quốc để truyền giảng cho gia đình người thân của mình. Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt con đường truyền giảng cho các anh chị em, mở tấm lòng của người thân trong gia đình của các anh chị em để có thể lắng nghe lời của Chúa và nhận được sự cứu rỗi. 우리 한우익교회 우리 모든 성도들이 마음이 하나가 되고 뜻이 하나가 되고 서로 섬기며 사랑할 수 있도록 주님 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ tất cả các anh chị em trong hội thánh Hà Nội của chúng con đồng một tấm lòng, đồng một ý muốn và cùng nhau trở thành một làm công việc của Chúa. 주님 오실 때까지 귀하게 쓰임 받는 교회가 될 수 있도록 주님 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con để cho đến ngày Chúa đến chúng con vẫn luôn sống làm theo ý muốn của Chúa. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 네, 성경 찾겠습니다. 에레미야 애가입니다. Chúng ta tìm trong sách Kinh Thánh ạ, sách Ca Thương ạ. 5장 21절입니다. Sách Ca Thương đoạn 5. 1150쪽입니다. Sách Ca Thương đoạn 5 câu 21 ở trang 937 sách Cựu Ước. 에레미야 애가 5장 21절 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. 5장 21절입니다. Đoạn 5 câu 21 ạ, chúng ta tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. 여호와여 우리를 주께로 돌이키소서. 그리하시면 우리가 주께로 돌아가게 사오니 우리의 날을 다시 새롭게 하사 옛적 같게 하옵소서. 네. 우리 한우익교회 성도분들 건강하게 잘 지내고 계십니까? Tất cả các anh chị em hội thánh Hà Nội của chúng ta có đang trải qua sống một đời sống khỏe mạnh không ạ? 네. 아픈 곳 없이 항상 건강하게 지내셨으면 좋겠습니다. Và mong rằng tất cả chúng ta đều sống một cách khỏe mạnh, không có đau ốm gì cả. 우리의 육체의 건강은 정말 중요합니다. Và cái sức khỏe về mặt thể xác của chúng ta thực sự rất là quan trọng ạ. 그리고 우리는 육체의 건강에 관심도 많습니다. Và về cái sức khỏe về mặt thể xác thì chúng ta cũng quan tâm nó. 그래서 우리 베트남 분들 만나서 인사할 때 건강하세요라고 물어보잖아요. Và bình thường các anh chị em Việt Nam khi gặp nhau thì thường hỏi rằng các anh chị em có khỏe không ạ? Đúng không ạ? 네. 우리도 한국 분들도 뭐 전화를 끊거나 헤어질 때 건강하세요, 잘 지내세요 이런 말들을 하곤 합니다. Và các anh chị em Hàn Quốc khi mà gọi điện thoại rồi lúc mà kết thúc điện thoại thì cũng nói rằng hãy mạnh khỏe, hãy giữ gìn sức khỏe nhé. 네, 육체의 건강은 중요합니다. Sức khỏe về mặt thể xác rất là quan trọng ạ. 그렇다면 여러분의 신앙은 건강하십니까? Thế thì đời sống đức tin của các anh chị em có đang khỏe mạnh không ạ? 네, 건강하게 신앙생활 잘 하고 계십니까? Các anh chị em có đang thực hiện đời sống đức tin một cách khỏe mạnh không ạ? 성령 충만한 신앙생활을 하고 계십니까? Có đang thực hiện đời sống đức tin đầy dẫy Đức Thánh Linh không ạ? 시편 말씀처럼 영혼이 피곤한 상태는 아닌가요? Giống như lời trong sách Thi Thiên thì có nói rằng linh hồn của chúng ta đang không phải ở trong trạng thái mệt mỏi ư ạ? 어떤 신앙생활의 동력을 잃고
힘이 없어 지쳐 있는 상태는 아니십니까? Có phải là chúng ta đang ở trong cái hoàn cảnh có đời sống đức tin mệt mỏi và mất đi động lực không ạ? 아니면 이렇게 신앙생활하면 안 되는데 하는 그런 생각 속에서 살고 있습니까? Hay là chúng ta có đang sống và suy nghĩ trong đời sống của mình là nếu như cứ thực hiện đời sống đức tin như thế này, thực hiện như thế này là không được không ạ? 신앙생활 너무 힘드네. Đời sống đức tin thật là mệt mỏi nhỉ? 네, 다 포기하고 싶은 마음 있으세요? Mọi người có tấm lòng là muốn từ bỏ tất cả không ạ? 그렇다면 신앙을 회복할 때입니다. Vậy thì có cái lúc để chúng ta hồi phục lại đức tin của chúng ta. 신앙을 회복하는 일은 가장 중요합니다. Việc hồi phục lại đức tin của chúng ta là việc quan trọng nhất ạ. 구원 안 받은 사람들은 구원 받는 게 가장 중요합니다. Đối với những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì việc quan trọng nhất đối với họ đó chính là nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 구원받은 사람들은 신앙을 회복하는 것이 가장 중요한 일입니다. Và đối với những người đã nhận được sự cứu rỗi thì việc hồi phục lại đức tin là quan trọng nhất. 그래서 오늘의 주제는 신앙의 회복입니다. Vì vậy nên chủ đề ngày hôm nay chúng ta sẽ học đó chính là sự hồi phục của đức tin. 그래서 오늘은 신앙의 회복 그리고 에스라, 느헤미야서의 중심 내용까지 이렇게 배우는 시간을 갖겠습니다. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đem theo thời gian này để học về nội dung sự hồi phục của đức tin và nội dung trong sách Esra và sách Nehemia. 신앙의 회복을 말하기 전에 먼저 짚고 넘어가야 될 일이 있습니다. 신앙의 회복을 말하기 전에 먼저 생각해야 될 문제가 있습니다. Và trước khi chúng ta suy nghĩ về việc hồi phục lại đức tin thì có vấn đề và có việc chúng ta cần phải phân rõ trắng đen trước ạ. 우리는 신앙생활을 잘 하지 못하는 것에 대해 핑계댈 수 없습니다. Chúng ta thì không thể nào lấy cớ biện minh về việc mà chúng ta không thể thực hiện đời sống đức tin tốt được. 왜냐하면 신앙의 위인들은 우리보다 훨씬 어려운 상황에서도 믿음을 지켰고 신앙을 지켰습니다. Bởi vì có những bậc vĩ nhân của đức tin đã giữ vững cái đức tin của mình dù trong ở hoàn cảnh khó khăn hơn chúng ta rất là nhiều ạ. 정말 신앙생활하기 어려워 보이는 그런 극한 상황에서도 변명하거나 어떤 신앙의 핑계를 대지 않았습니다. Cho dù có ở trong hoàn cảnh khó khăn như thế nào, họ cũng đã không lấy cớ hay biện minh về cái điều đó. 그리고 결국에는 하나님의 축복을 받았습니다. Và cuối cùng thì họ đã nhận được sự chúc phước từ Đức Chúa Trời. 그런데 우리 시대 그리스도인들은 여러 가지 이유를 대면서 신앙생활을 못하는 것을 정당화합니다. Thế nhưng thời đại của chúng ta thì Cơ đốc nhân đã đưa ra nhiều những lý do khác nhau rồi biện hộ cho bản thân mình về việc mình không thể thực hiện đời sống đức tin tốt. 어쩔 수 없다는 그런 이유들을 대면서 내가 신앙생활 못하는 것을 정당화시킵니다. Và đã chính hóa lại cái trạng thái đức tin của bản thân bằng sự biện minh, đó là tôi không còn cách nào khác. 예를 들어 이런 핑계들이 있을 수 있습니다. Ví dụ như cũng có những cái lấy cớ như thế này ạ. 우리 베트남은 불교를 믿는 국가입니다. Đất nước Việt Nam là một đất nước tin vào Phật giáo ạ. 그래서 베트남 문화와 풍속은 지키며 살아야 됩니다. Vì vậy nên phải sống và phải giữ gìn được phong tục và tập quán của người Việt Nam. 우리 제사는 조상을 숭배하는 문화입니다. Và việc cúng tế tổ tiên là truyền thống của Việt Nam. 그래서 제사를 지내지 않으면 가족들과 불화가 생깁니다. Vì vậy nếu như mà không trải qua tế lễ tổ tiên cùng với gia đình thì sẽ xảy ra bất hòa cùng với gia đình ạ. 구원은 받았지만 그래도 우리나라 문화와 풍습은 지키며 살아야 됩니다. 라고 말합니다. Và cũng nói rằng mặc dù tôi đã nhận được sự cứu rỗi rồi, thế nhưng tôi vẫn phải sống và gìn giữ được phong tục và tập quán của người Việt Nam. 그렇다면 다니엘의 삶을 봐보십시오. Thế thì chúng ta hãy nhìn vào đời sống đức tin của Daniel. 다니엘은 훨씬 더 어려운 상황에서도 자신의 신앙을 끝까지 지켰습니다. Daniel dù ở trong hoàn cảnh khó khăn, rất là khó khăn, thế nhưng mà Daniel vẫn giữ đức tin của mình cho đến cùng. 하나님을 섬기는 다니엘은 포로로 잡혀갔습니다. Daniel người phục vụ Đức Chúa Trời đã bị lưu đày đi làm tù binh. 우상 숭배가 가득한 그 바벨론이란 나라에 포로로 잡혀갔습니다. Daniel đã bị bắt đi làm lưu đày ở một đất nước tên là Babylon đầy dẫy sự sùng bái thần tượng ạ. 포로 죄수들이 무슨 권리가 있겠습니까? Và với thân phận là tù binh như thế thì có điều gì mà cần phải bày tỏ ra? 심지어는 어떤 사람에게 절하거나 어떤 우상에
기도를 하면 사자굴에 빠진다라는 법까지 있었습니다. Và thậm chí thì đã có cả luật, đó là nếu người nào mà thờ phượng những thần tượng khác ngoài vua thì sẽ bị đẩy vào hầm sư tử ạ. 그럼에도 불구하고 다니엘은 기도했습니다. Thế nhưng dù như thế, Daniel vẫn bất chấp và đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 신앙을 끝까지 지켰습니다. Daniel đã giữ vững đức tin của mình cho đến cùng. 그리고 하나님께서는 다니엘을 축복해 주셨습니다. Và cuối cùng thì Đức Chúa Trời đã chúc phước cho Daniel. 예. 우리가 살면서 다니엘보다 어려운 상황에 있는 사람들 많이 없습니다. Và ở trong đời sống của chúng ta thì không có nhiều người có đời sống đức tin khó khăn như Daniel. 네, 또 이런 핑계들도 있겠죠. Và có thể là cũng có những cái lấy cớ như thế này ạ. 가족들 때문에 너무 힘이 듭니다. Vì gia đình của tôi trên là rất là mệt mỏi ạ. 전도하려고 하는데 제 마음을 몰라줍니다. Tôi đang muốn truyền giảng cho họ, thế nhưng mà họ lại không biết tấm lòng của tôi. 네, 나는 전도하려고 하는데 내 마음에 상처만 주고 너무 힘이 듭니다. Tôi muốn truyền giảng cho họ, thế nhưng ngược lại họ làm cho tấm lòng của tôi bị đau đớn và làm cho tôi tổn thương. 가장 사랑하는 가족들이 내 마음을 몰라줘서 너무 힘이 듭니다. 라고 말합니다. Và còn nói rằng những người thân trong gia đình tôi là những người thân thiết nhất đối với tôi, thế nhưng lại không hiểu cho tấm lòng của tôi, cho nên việc thực hiện đời sống đức tin của tôi không có sức mạnh gì. 부잣집 아들 요셉은 한순간에 노예가 됐습니다. Joseph là một người đã từng là con trai của một nhà giàu có, thế nhưng trong một khoảnh khắc đã trở thành nô lệ ạ. 형들이 요셉을 노예로 팔았거든요. Tại vì các anh của Joseph đã bán Joseph thành nô lệ ạ. 처음에는 팔려고 한 것도 아니고 죽이려고 했습니다. Ban đầu thì các anh không muốn bán Joseph thành nô lệ mà đã muốn chết Joseph. 요셉은 형들 때문에 노예로 팔려갔습니다. Joseph đã bị bán thành nô lệ vì các anh của mình. 그렇다고 요셉은 인생을 낭비하지 않았어요. 슬퍼하면서 인생을 낭비하지 않았습니다. Thế nhưng Joseph đã không cảm thấy buồn chán và không lãng phí đời sống của mình. 하나님을 향한 믿음을 끝까지 지켰습니다. Và Joseph đã giữ vững đức tin của mình cho đến cùng. 가족들한테 배신을 당했다라는 마음이 얼마나 슬플까요? Cái việc mà bị phải đón nhận sự bỏ đi từ chính các anh của mình thì đó là cái việc buồn như thế nào, đáng buồn như thế nào. 그렇다고 그 슬픔 속에서 낭망하며 산 것이 아닙니다. Thế nhưng ở đây thì Joseph đã không sống một đời sống chán nản hay là chán nản về cái đời sống đó. 끝까지 요셉은 신앙을 지켰고 하나님은 또 축복을 해주셨습니다. Joseph đã giữ vững đức tin cho đến cùng và cuối cùng Đức Chúa Trời đã hồi phục lại cho ông. 요셉을 팔았던 형들도 하나님 앞과 요셉 앞에서 회개했습니다. Và các anh là những người đã bán Joseph như thế thì Đức Chúa Trời cũng đã làm cho họ hối cải trước mặt Đức Chúa Trời. 결국 하나님께서 다 회복시켜 주신 겁니다. Và cuối cùng thì Đức Chúa Trời đã khôi phục lại tất cả cho họ. 또 이런 핑계도 있겠죠. Và cũng có thể có cái lấy cớ như thế này nữa. 저 너무 바쁩니다. Tôi thì rất là bận rộn ạ. 학교 가고 숙제하고 아르바이트하고 시간이 너무 없습니다. Tôi phải đi học, phải làm bài tập, đi làm thêm, thực sự là không có thời gian. 회사 일은 얼마나 많은지 너무 정신없고 시간도 없습니다. Và việc ở công ty thì nhiều đến biết bao nhiêu mà tôi bận rộn mà không có thời gian, không có mất cả tinh thần. 현대인의 바쁜 생활이 과연 신앙생활의 핑계가 될 수 있을까요? Liệu là đời sống bận bịu của người hiện đại, thời hiện đại như thế này, chúng ta có thể lấy điều đó làm lấy cớ biện minh cho đời sống đức tin được không ạ? 그렇다면 두렙돈을 헌금한 과부의 그 신앙을 살펴보십시오. Vậy thì chúng ta hãy xem đời sống của bà quá phụ ạ, với 2 đồng tiền xu đã có đời sống như thế nào. 그 구차한 중에 자신의 모든 것을 드렸습니다. Trong hoàn cảnh nghèo túng, bần cùng nhất, thế nhưng bà cũng đã bỏ dâng toàn bộ số tiền đó lên cho Đức Chúa Trời. 마가복음 12장입니다. Chúng ta mở sách Mác đoạn 12. 12장 44절입니다. Sách 12 câu 44 á. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Câu 14 ạ, nếu chúng ta cùng đọc ạ. 저희는 다 풍족한 중에서 넣었거니와 이 과부는 그 구차한 중에서 자기 모든 소유 곧 생활비 전부를 넣으리라 하셨더라. 마가복음 12장 44절 찾으셨어요? Câu 44. 네.
44절입니다. 네. 이 과부는 풍족한 중에 한 것이 아니라 구차한 중에 자신의 전부를 드렸습니다. Ở đây không phải là chỉ dâng một thứ trong sự sung túc mà đã dâng toàn bộ của bản thân trong sự nghèo túng á. 내가 여유가 있는 중에 얼마를 드린 게 아니라 여유가 없는 상황에서 드린 겁니다. Ở đây không phải là việc dâng bao nhiêu trong sự dư thừa mà là dâng tất cả của bản thân trong cảnh nghèo khó. 여기 구차한이라는 단어가 있습니다. Ở trong này thì có từ nghèo túng á. 구차한이라는 단어의 뜻은 너무 없어서 기본적인 생활조차 할 수 없는 상태를 말합니다. Từ nghèo túng ở đây thì có ý nghĩa là nói về trạng thái là không thể đáp ứng nhu cầu cần thiết cơ bản nhất là vì do không có. 그럼에도 불구하고 자신의 모든 것을 주님께 드렸습니다. Thế nhưng bà quá này đã vẫn bất chấp tất cả dâng toàn bộ của bản thân lên cho Đức Chúa Trời. 주님은 보셨고 아셨고 칭찬하셨습니다. Khi đó thì Chúa đã thấy điều đó và đã biết và đã khen ngợi bà. 물질뿐만 아니라 시간도 그렇습니다. Không phải là chỉ dâng vật chất thôi mà cả thời gian cũng như thế ạ. 아무리 바빠도 없는 시간이지만 잠깐의 여유가 생기는 그때 그 시간을 하나님께 드린다면 하나님은 보시고 아시고 은혜로 채워주십니다. Cho dù là chúng ta có bận bịu như thế nào, dù không có thời gian, thế nhưng nếu như mà nảy sinh thời gian rảnh rỗi ra thôi, nếu như chúng ta dâng cái thì giờ đó lên cho Đức Chúa Trời thì Chúa sẽ thấy và Chúa sẽ biết và sẽ ban cho chúng ta đầy dẫy ân huệ. 사실 시간이 없다라는 것은 핑계일 뿐입니다. Và sự thật thì khi mà nói rằng tôi không có thời gian, đấy chỉ là biện minh mà thôi ạ. 시간이 없는 것이 아니라 마음이 없는 것입니다. Không phải là không có thời gian mà là không có tấm lòng mới đúng. 결혼식 날을 받아둔 두 남녀가 있었습니다. Và đã có hai đôi nam nữ nhận ngày kết hôn của mình ạ. 근데 갑자기 남자가 말합니다. Thế nhưng mà người nam đột nhiên nói như thế này. 영희야, 우리 결혼 못할 것 같아. Người yêu à, chắc là chúng ta không thể nào kết hôn với nhau được. 부모님 반대가 너무 심해. Tại vì sự phản đối của bố mẹ rất là mãnh liệt. 부모님 반대가 심한 겁니까? 마음이 없는 겁니까? Có phải là bố mẹ phản đối mạnh quá hay là do người nam đó không có tấm lòng không ạ? 마음이 있으면요, 어떤 어려움이 있어도 결혼하려고 합니다. Nếu như mà có tấm lòng thì cho dù hoàn cảnh khó khăn như thế nào đi chăng nữa cũng sẽ vẫn kết hôn với nhau. 부모님 반대는 단지 핑계일 뿐입니다. Và ở đây thì chỉ có thể là sự lấy cớ mà thôi. 네, biện minh mà 우리는 thôi. 전지전능하신 하나님 앞에서 신앙생활하고 있습니다. Tất cả chúng ta thì đang thực hiện đời sống đức tin trước mặt Đức Chúa Trời đấng toàn trí toàn năng. 하나님께서는 모든 것을 아시기 때문에 어떤 신앙생활에 대해 우리가 핑계나 변명을 할 수 없습니다. Tại vì Đức Chúa Trời biết được tất cả mọi thứ, cho nên là chúng ta không thể nào lấy cớ hay biện minh về việc mình không thể thực hiện đời sống đức tin được. 뿐만 아니라 하나님께서는 우리에게 구원에 필요한 모든 것도 주셨고 신앙생활에 필요한 모든 것도 이미 주셨습니다. Không phải như thế thì không những thế, Đức Chúa Trời còn ban cho chúng ta tất cả những điều cần thiết cho đời sống đức tin của chúng ta trước rồi. 베드로전서 1장입니다. Chúng ta mở sách Phi-e-rơ 2. 네. 베드로 후서 1장 Sách Phi-e-rơ 2 đoạn 1 ạ. 3절입니다. Sách Phi-e-rơ 2 đoạn 1 câu 3. 베드로후서 1장 3절 Đoạn 1 câu 3. 찾으셨으면 우리 베트남 성도분들이 함께 읽겠습니다. Các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc câu 3. Quyền năng của Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta mọi điều liên quan đến sự sống và sự tin kính qua sự nhận biết Ngài là đấng kêu gọi chúng ta bằng vinh quang và nhân đức của Ngài. 네, 여기 생명은 영원한 생명, 즉 구원입니다. Ở đây sự sống đó chính là sự sống đời đời và chính là sự cứu rỗi. 그의 신기한 능력으로 생명, 구원을 우리에게 주셨고 경건에 속한 모든 것도 주셨습니다. Và ở đây thì Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta tất cả ban cho chúng ta sự sống này và ban cho chúng ta tất cả những thứ cần thiết và liên quan đến sự sống và sự tin kính. 즉 신앙생활 하는데 필요한 모든 것을 우리에게 주신 것입니다. Có ý nghĩa là Chúa đã ban cho tất cả chúng ta những thứ cần thiết liên quan đến đời sự sống rồi ạ. 자기 아들을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람을 위하여 내어 주시니가 어찌 그 아들과 함께 우리에게
모든 것을 은사로 주지 아니하시겠느뇨? 라는 말씀이 있습니다. Trong Kinh Thánh thì có lời của Chúa như thế này: Ngài đã không tiếc chính con mình, nhưng vì tất cả chúng ta mà phó con ấy cho, thì Ngài lại không ban mọi sự cùng với con ấy cho chúng ta sao? 하나님의 독생자 예수를 우리에게 아낌없이 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã không tiếc con trai của mình mà đã ban cho chúng ta. 그 예수님과 함께 신앙생활에 필요한 모든 것도 우리에게 다 주신 것입니다. Và Chúa cũng đã ban cho chúng ta tất cả mọi thứ cần thiết cho đức tin của chúng ta nữa. 네, 신앙생활에 대해서는 우리가 아무런 핑계를 댈 수 없습니다. Chúng ta không thể nào lấy cớ hay biện minh bất cứ điều gì về việc đời sống đức tin của chúng ta được. 네, 구원받은 그리스도인은 반드시 신앙을 회복해야 됩니다. Những cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi thì nhất định chúng ta cần phải hồi phục lại đức tin của chúng ta. 구원받은 그리스도인들이 신앙을 회복해야 하는 중요한 이유는 나의 신앙의 회복이 내 주위 사람들의 영원한 운명과 관련되어 있기 때문입니다. Lý do mà cơ đốc nhân cần phải hồi phục lại đức tin đó chính là vì bởi vì nó sẽ liên quan mật thiết với việc vận mệnh của những người xung quanh của chúng ta. 내 신앙이 회복되면 내 주위 사람들이 주님을 알게 됩니다. Bởi vì khi mà đức tin của chúng ta được hồi phục thì thông qua chúng ta thì cũng sẽ có những người được sự cứu rỗi. 30배, 60배, 100배의 결실을 맺는다고 하셨습니다. Và Chúa có nói rằng sẽ có 30, 60, 100 người được cứu rỗi, có nghĩa là được sinh trái đó. 나를 통해서 그리스도가 전해지는 것입니다. Thông qua chúng ta mà chúng ta truyền về đấng Christ Jesus. 그런데 나의 침체된 신앙 때문에 내 주위 사람들이 그리스도를 모르게 된다면 정말 슬픈 일 아니겠습니까? Thế nhưng vì chúng ta mà những người xung quanh của chúng ta bị mất dần đi, không biết đến Chúa, thì đấy không phải là việc đáng buồn hay sao? 우리 신앙이 침체가 되고 냉랭하면요, 주위 사람들에게 그 어떤 영향도 미칠 수가 없는 것입니다. Nếu như đức tin của chúng ta bị nguội lạnh thì sẽ hoàn toàn không gây ảnh hưởng gì đến với những người xung quanh. 신앙생활이 회복해야 될 또 하나의 이유는 신앙의 성공은 곧 인생의 성공이기 때문입니다. Và một lý do khác nữa mà chúng ta cần đời sống đức tin của chúng ta cần phải được hồi phục, đó là do sự thất bại của 그리스도인은 그렇습니다. và đấng Christ Jesus cũng đã như vậy. 신앙생활에 성공했다는 말은 곧 우리 인생의 성공이라는 말과 같지 않겠습니까? Lời nói đã thành công ở đời sống đức tin cũng có ý nghĩa là cuộc sống hàng ngày của chúng ta đã được thành công. 구원받은 사람들은 세상적으로 아무리 성공해도 신앙생활이 좋지 않으면 마음이 평안하지 않잖아요. Dù những cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự dỗi, dù có thành công ở trên thế gian bao nhiêu, thế nhưng mà dù có thành công như thế mà đời sống đức tin không có tốt thì trong tấm lòng cũng không có sự bình an. 구원받은 사람들은 세상적으로는 아무리 어렵고 힘들지만 신앙생활이 잘 되면 마음에 평안이 있습니다. Thế nhưng cho dù những việc ở trên thế gian không có được diễn ra tốt đẹp, thế nhưng đời sống đức tin của chúng ta thực hiện tốt thì tấm lòng của chúng ta có sự bình an. 왜냐하면 우리 인생의 목표가 신앙의 성공이 돼버렸거든요. Bởi vì mục tiêu trong đời sống của chúng ta đó chính là việc đức tin được mạnh mẽ. 사울은 신앙 회복에 실패했기 때문에 인생에서 실패했습니다. Saul thì cũng đã muốn hồi phục lại đức tin của mình, thế nhưng đã bị thất bại. 네. 그 교훈을 통해서 정말 신앙생활이 중요하다라는 걸 알 수 있습니다. Và thông qua cái điều đó thì chúng ta có thể biết được rằng việc hồi phục lại đức tin là điều rất là quan trọng. 그래서 이제 신앙 회복에 대해서 하나씩 살펴보겠습니다. Vì vậy nên chúng ta sẽ nhìn xem về cái sự thất bại về việc hồi phục của đức tin. 그렇다면 어떻게 우리가 신앙을 회복할 수 있을까요? Thế thì làm thế nào để chúng ta có thể hồi phục lại đức tin của chúng ta? 이 이스라엘 민족의 역사를 보면 우리가 어떻게 신앙을 회복할 수 있는지 알 수 있습니다. Nếu như chúng ta nhìn vào lịch sử của dân Israel thì chúng ta có thể biết được việc hồi phục đức tin là như thế nào. 먼저 시편 85편 찾겠습니다. Trước tiên chúng ta tìm trong sách Thi Thiên đoạn 85. 시편 85편 1절로 3절. Sách Thi Thiên đoạn 85 từ câu 1 đến câu 3.
1절로 3절을 우리 태 자매님이 읽어주겠습니다. Từ câu 1 đến câu 3 em xin phép đọc ạ. Lạy Đức Giê-hô-va, Ngài đã làm ơn cho xứ sở Ngài. Ngài đem những người bị lưu đày của Gia-cốp trở về. Chúa đã tha gian ác cho dân Ngài và khỏa lấp mọi tội lỗi của họ. Chúa đã thu hồi cơn giận của Chúa, làm nguôi cơn thịnh nộ của Ngài. 네, 그리고 6절을 읽어주세요. Và câu 6 nữa ạ. Chúa không làm cho chúng con hồi sinh để cho dân Chúa vui mừng trong Ngài sao? 그리고 8절을 읽어주세요. Và câu 8 nữa, con sẽ nghe điều Giê-hô-va Đức Chúa Trời phán, vì Ngài sẽ phán bình an với dân Ngài và với những người trung tín của Ngài, nhưng họ chớ nên quay lại sự ngu dại nữa. 네, 이 시편 85편은 이스라엘 민족이 바벨론 포로 생활을 끝나고 돌아오면서 기록된 시편입니다. Và đoạn sách Thi Thiên đoạn 85 này, nội dung này thì được ghi chép sau khi mà dân sự Israel quay trở lại đất nước của mình từ nơi bị lưu đày là Babylon. 시편 85편의 중심 내용은 신앙의 회복입니다. Và cái nội dung chính ở trong đoạn 85 này đó chính là việc hồi phục đức tin. 그 다윗과 솔로몬 시절의 이스라엘은 굉장히 부흥했습니다. Và ở thời của vua David và Salomon thì Israel đã rất là phục hưng. 하나님의 구원을 경험하고 하나님과 교제가 잘 되던 시대입니다. Là thời đại mà có sự quan hệ và tương giao với Đức Chúa Trời rất là tốt. 그러면서 어떤 살아있는 신앙을 가지고 있었던 때가 그때였습니다. Thế nhưng 그때 이스라엘 백성들의 신앙이 좋을 때였습니다. và lúc đó thì đức tin của dân sự Israel rất là tốt ạ. 근데 솔로몬이 말년에 이 이방 여자들과 결혼하면서 우상 숭배하는 죄를 지었습니다. Thế nhưng ở cuối đời Salomon đã đi kết hôn với lại những người vợ ngoại bang, cho nên đã phát sinh việc thờ cúng thần tượng. 그로 인해서 BC 930년에 이스라엘은 북 이스라엘과 남유다 이렇게 나라가 찢어지게 됩니다. Vì vậy cho nên là đất nước Israel lúc đó vào năm 930 trước công nguyên thì đã bị chia thành hai đất nước. 우리 베트남도 1975년 4월 30일 이 남쪽이 해방되기 전에는 나라가 두 개였잖아요. Và ở Việt Nam của chúng ta cũng thế, trước ngày 30 tháng 4 năm 1975 Sài Gòn chưa được giải phóng thì lúc đó đất nước Việt Nam cũng bị chia làm hai miền, đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 북쪽이 이제 bắc 기였고 남쪽이 남기였죠. Và ở phân tách ra thành hai miền như thế thì gọi là Nam Kỳ và Bắc Kỳ, đúng không ạ? 이스라엘은 북쪽이 이스라엘, 남쪽이 유다였습니다. Đất nước Israel thì phía Bắc là Bắc Israel và phía Nam là Nam Juda. 북이스라엘은 끝까지 우상 숭배해서 하나님께 심판을 받습니다. Và phía Bắc Israel thì đã thờ phụng sùng bái thần tượng đến cùng, cho nên là đã bị Đức Chúa Trời trừng phạt. 네. 그리고 남유다도 북이스라엘이 우상 숭배하다가 멸망당했으면 배워야 되는데 끝까지 우상 숭배합니다. Thế nhưng ở Nam Juda đáng nhẽ phải nhìn thấy hình ảnh của Israel, Bắc Israel mà thờ phượng thần tượng và bị trừng phạt như thế thì thì không được thờ cúng thần tượng. 그래서 하나님께서 바벨론이라는 나라를 들으셔서 이스라엘을 치십니다. Thế nhưng mà ở Nam Juda vẫn cứ thờ cúng thần tượng, cho nên là Đức Chúa Trời đã cho nên là Nam Juda đã bị hủy diệt bởi Babylon. 왜냐하면 하나님께서 선지자들을 끝까지 보내주시고 이스라엘을 회개케 하려고 끝까지 선지자들을 보내줬는데도 회개를 안 했습니다. Mặc dù Đức Chúa Trời đã liên tục chăm chỉ gửi những nhà tiên tri đến để cảnh báo họ, để cho hồi phục họ, thế nhưng mà họ đã cố chấp cho đến cùng. 그래서 결국 그 이스라엘 백성들은 이 1000km가 떨어진 바벨론으로 포로로 잡혀갑니다. Vì thế cho nên là Israel đã bị Juda đã bị lưu đày đến đất nước Babylon, cách đất nước của mình hơn 1000 km. 그래서 거기서 70년 동안 포로 생활을 합니다. Và họ đã phải thực hiện đời sống lưu đày tù binh ở 70 năm, trong vòng 70 năm ở đó. 근데 그 놀라운 것은 이런 내용이 다 성경에 미리 예언이 되어 있다는 것이죠. Thế nhưng cái điều rất là kỳ diệu và ngạc nhiên ở đây đó chính là mọi điều này thì đã được tiên tri trước ở trong sách Kinh Thánh. 에레미야 25장입니다. Chúng ta mở sách Jeremy đoạn 25. 에레미야 25장 11절입니다. Sách Jeremy đoạn 25 câu 11 ạ. 찾으셨으면 우리 한국 분들 함께 읽겠습니다. 에레미야 25장
11절입니다. Câu 11 các anh chị em Hàn Quốc đọc ạ. 땅이 황폐하여 놀램이 될 것이며 이 나라들은 70년 동안 바벨론 왕을 섬기리라. 네, 이 말씀대로 이스라엘은 70년 동안 바벨론에서 포로 생활을 했습니다. Và đúng như theo lời này thì Israel đã bị lưu đày trong vòng thực hiện đời sống lưu đày trong 70 năm. 약속대로 70년이 끝나자 하나님께서는 이스라엘 백성들을 풀어 주십니다. Và đúng như theo lời hứa của Đức Chúa Trời thì sau 70 năm Đức Chúa Trời giải phóng cho dân Israel. 그래서 바벨론에서 포로 생활을 끝내고 돌아오면서 너무 기뻐서 기록한 성경이 시편 126편입니다. Và sau khi mà được giải phóng như thế và được quay trở về đất nước của mình, thoát khỏi sự lưu đày như thế và quay trở về đất nước thì họ đã rất là vui mừng, và cái sự vui mừng đó thì được viết ở trong đoạn Thi Thiên đoạn 126 ạ. 자, 한번 찾아볼까요? Chúng ta thử tìm nhé. 126 시편 126편 1절로 3절입니다. Sách Thi Thiên đoạn 126 câu 1 đến câu 3. 제가 읽겠습니다. 여호와께서 시온의 포로를 돌리실 때에 우리가 꿈꾸는 것 같았도다. 그때 우리 입에는 웃음이 가득하고 우리 혀에는 찬양이 찼었도다. 열방 중에서 말하기를 여호와께서 저희를 위하여 대사를 행하셨다 하였도다. 여호와께서 우리를 위하여 대사를 행하셨으니 우리는 기쁘도다라고 했습니다. Khi Đức Giê-hô-va đã đưa những người bị lưu đày của Sion trở về thì chúng con như người nằm mơ, bấy giờ miệng chúng con đầy tiếng vui cười. Lưỡi chúng con reo mừng ca hát. Trong các dân ngoại người ta nói rằng Đức Giê-hô-va đã làm cho họ những việc vĩ đại. Thật Đức Giê-hô-va đã làm cho chúng con những việc vĩ đại. Vì thế chúng con vui mừng. 시온의 포로를 돌리실 때 우리가 꿈꾸는 것 같았도다. 정말 꿈꾸는 것처럼 너무 기뻤다는 것입니다. Ở đây thì có biểu hiện đó là chúng con như người nằm mơ ạ. Bởi vì ở đây là thể hiện cái điều mà vui mừng quá. 자, 여기 앞에 TV를 보시겠습니다. Chúng ta nhìn vào TV bên cạnh ạ, bên trên này ạ. 지금 이스라엘 백성들이 포로로 잡혀간 곳이 여기 바벨론입니다. Và ở đây chính là cái nơi mà dân sự Israel đang bị lưu đày đến là Babylon ở phía bên này đấy ạ. 네. 근데 여기서 이제 1000km가 넘는 거리를 다시 돌아온 겁니다. 이스라엘 본국으로. Thế nhưng mà ở đây sau khi mà được giải phóng thì dân Israel đi trên con đường hơn 1000 km để quay trở về quê hương của mình. 네. 그리고 그들이 돌아와서 무엇을 했냐? Và sau đó thì dân Israel quay trở về thì đã làm gì ạ? 처음에는 성전을 다시 재건했습니다. Và trước tiên thì họ đã xây dựng, tái thiết lại đền thờ ạ. 바벨론이 이스라엘을 쳐들어왔을 때 솔로몬이 지었던 성전이 다 파괴됐거든요. Bởi vì khi mà Babylon đến xâm lăng nhá, thì lúc đó đền thờ mà Salomon đã xây dựng thì đã bị phá hủy hoàn toàn. 그래서 성전을 다시 지었고 그리고 성벽을 다시 세웠습니다. Vì vậy nên họ đã xây dựng lại, tái thiết lại đền thờ và sau đó xây dựng lại tường thành ạ. 그 이스라엘 성을 둘러싸고 있는 성벽이요. Và đây chính là cái bức tường thành. 순서가 중요한데요. 첫 번째가 성전, 두 번째가 성벽입니다. Ở đây là cái thứ tự rất là quan trọng ạ. Trước tiên họ đã xây dựng đền thờ, sau đó mới xây dựng tường thành. 신앙의 회복을 원했던 이스라엘 백성들은 성전을 짓고 성벽을 다시 세웠습니다. Dân Israel là những người mà muốn hồi phục lại đức tin. Trước tiên họ đã xây dựng lại đền thờ và sau đó xây dựng lại tường thành ạ. 그러니까 여기가 지금 회거든요. Ở đây chính là bức ảnh về Huế ạ. 이 회 그 중심 성 주위에 이렇게 성벽이 둘러싸여 있잖아요. Và ở Huế, đô thành Huế ạ, cũng có ở bên ngoài đấy cũng có xây dựng những bức tường thành ở bên ngoài xung quanh. 위에서 보면 이렇게 쭉 성벽으로 둘러싸여 있습니다. Và nếu như nhìn từ bên trên xuống thì có cái độ lớn của bức tường thành ở xung quanh như thế ạ. 이 성벽은 적의 침입을 막아줍니다. Và cái bức tường thành có vai trò là ngăn chặn sự xâm lăng của địch ạ. 벽이 있으니까 아무래도 적이 들어오기 어렵지 않습니까? Tại vì có tường thành cho nên là quân địch muốn vào cũng rất là khó khăn đúng không ạ? 네, 적의 공격을 쉽게 막아줄 수 있습니다. Tường thành có vai trò là ngăn chặn, dễ dàng ngăn chặn được sự tấn công của địch. 네, 일단 이런 내용들을 기억하시고요. Và trước tiên thì chúng ta hãy nhớ được cái nội dung như thế này đã. 바벨론 포로에서 이스라엘 백성들이 돌아와서 가장 먼저 했던 일은 성전을 다시 세운 일입니다. Dân sự Israel là những người mà đã
quay trở lại quê hương từ cảnh lưu đày ở Babylon đã làm việc trước tiên nhất đó chính là xây dựng đền thờ ạ. 그렇다면 왜 그 사람들은 성전을 제일 먼저 세우려고 했을까요? Thế nhưng tại sao họ lại xây dựng đền thờ trước ạ? 성전은 하나님과 교제하는 장소이기 때문입니다. Tại vì đền thờ chính là địa điểm mà có thể giúp cho họ tương giao được, thông công được với Đức Chúa Trời. 하나님과 직접 교통하는 곳이 성전이기 때문입니다. Tại vì đền thờ chính là đền thờ mà sẽ cho họ trực tiếp được giao tương với Đức Chúa Trời. 마찬가지로 바벨론의 포로로 끌려간 것처럼 세상의 포로로 끌려간 성도들은 신앙을 회복하고 싶다면 먼저 성전으로 돌아와야 됩니다. Cũng giống như việc dân sự Israel bị cảnh lưu đày như thế và quay trở lại như thế đã xây đền thờ, thì tất cả chúng ta, nếu như có các anh chị em nào, những cơ đốc nhân đang bị lưu đày ở ngoài thế gian, thì trước tiên cũng cần phải xây dựng lại đền thờ trước và quay trở lại hội thánh. 신앙에서 멀어져서 하나님과의 교제가 끊어진 성도가 있다면, 신앙을 회복하고 싶다면 하나님의 집을 먼저 찾아야 됩니다. Nếu như có những tín hữu nào đang bị lưu đày ở ngoài thế gian và đức tin và muốn hồi phục lại đức tin của mình, thì việc mà phải làm trước tiên đó phải quay trở lại nhà của Đức Chúa Trời, 하나님의 역사가 있는 곳. nơi mà Đức Chúa Trời đang làm việc. 모세 시대 때는 성막이었습니다. Ở thời đại của Môi-se thì đã có lều tạm ạ. 솔로몬 시대 때는 성전이었습니다. Và thời đại của Salomon thì đã có đền thánh, đền thờ ạ. 예수님 시절에는 예수님이 성전이셨습니다. Và thời đại của Đức Chúa Giêsu thì chính là đền thờ, là bản thân thể của Ngài. 그러니까 예수님께서 성전에 가셨을 때 이스라엘 백성들이 기적을 보여달라고 하잖아요. Khi mà Đức Chúa Giêsu đến đền thờ thì khi mà Đức Chúa Giêsu nói rằng ta sẽ xây dựng lại đền thờ trong vòng 3 ngày, thì dân Judah đã hỏi đúng không ạ? Israel đã hỏi đúng không ạ? 기적을 보여달라고 했습니다. Dân Israel đã hỏi Đức Chúa Giêsu là hãy cho xem cái phép màu đó đi ạ. 그때 예수님께서 이 성전을 헐라 내가 사흘 만에 다시 세우리라 하셨거든요. Và Đức Chúa Giêsu đã nói rằng ta sẽ xây dựng lại đền thờ này trong vòng 3 ngày. 46년 동안 지은 성전을 3일 만에 일으킨다고 이스라엘 사람들이 깜짝 놀랐습니다. Và dân sự Israel đã rất là ngạc nhiên và nói rằng cái đền thờ đã xây dựng trong vòng 40 năm này lại có thể xây dựng lại trong vòng 3 ngày ư? 네, 그 다음 성경 구절이 이 성전은 예수님의 육체를 가리켜 하신 말씀이다라고 나왔습니다. Và ở sau đó thì lời Kinh Thánh nói về việc đền thờ này, đó chính là đền thờ là thân thể của Đức Chúa Giêsu. 하나님이 육체를 입으신 분이 예수님이기 때문에 예수님을 통해서 하나님의 능력이 나타나고 하나님의 영광이 드러나는 것이었습니다. Ở đây thì Đức Chúa Giêsu chính là đấng mặc lấy thể xác lên. Đức Chúa Trời đã thông qua Đức Chúa Giêsu mà đã làm cho chúng ta thấy được vinh quang và quyền năng của Ngài. 그렇다면 예수님께서 죽고 부활하시고 승천하신 다음에 이 세상의 성전이 어디입니까? Thế thì sau khi mà Đức Chúa Giêsu chết và Chúa được phục sinh lại thì đền thờ lúc đó ở đâu ạ? 신약 시대 구원받은 우리 교회가 성전입니다. Và đó chính là hội thánh của chúng ta, chính là đền thờ thời Tân Ước này. 그래서 구원받은 무리 안으로 들어와야 됩니다. Vì vậy nên chúng ta cần phải đi vào đám đông những người nhận được sự cứu rỗi. 성도는 구원받은 무리 안에 거해야 됩니다. Tín hữu thì cần phải ở trong những đám đông là những người đã nhận được sự cứu rỗi. 신앙의 회복을 위해서 가장 먼저 해야 될 일은 하나님의 집으로 돌아오는 것입니다. Việc mà đầu tiên, ưu tiên nhất để hồi phục được đức tin, đó chính là cần phải tìm đến nhà của Đức Chúa Trời trước. 네, 개미 집에는 개미가 살고 있습니다. Con kiến thì nó sống ở trong nhà của kiến. 개 집에는 개가 살고 있습니다. Con chó thì sống ở trong nhà của chó. 하나님의 집에는 하나님이 계시는데 그게 어디냐면 하나님의 교회입니다. Và Đức Chúa Trời thì sống ở trong nhà của Ngài. Vậy nhà của Ngài ở đâu ạ? Đó chính là hội thánh ạ. 디모데전서 3장입니다. Chúng ta mở sách Ti-mô-thê nhất đoạn 3. 디모데전서 3장 15절입니다. Sách Ti-mô-thê nhất đoạn 3 câu 15. 디모데전서 3장 15절입니다. Sách Ti-mô-thê nhất đoạn 3 câu 15. 다 함께 읽겠습니다. Chúng ta
같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 만일 내가 지체하면 너로 하나님의 집에서 어떻게 행하여야 할 것을 알게 하려 함이니 이 집은 살아계신 하나님의 교회요 진리의 기둥과 터이니라. 하나님의 집이 하나님의 교회라고 명확하게 나와 있습니다. Ở đây có nói về nhà của Đức Chúa Trời một cách chính xác, đó chính là nhà của hội thánh ạ. 교회와 연결되지 않으면 신앙의 회복은 없습니다. Nếu như không được liên kết với hội thánh thì sẽ không có việc được hồi phục đức tin đâu ạ. 신앙의 회복은 교회와 직결되기 때문입니다. Bởi vì sự hồi phục đức tin có liên quan trực tiếp đến hội thánh ạ. 바벨론에서 귀환한 이스라엘 백성들이 가장 먼저 성전을 세우려고 했던 이유는 성전을 통해서 하나님께서 자신을 드러내시기 때문입니다. Lý do mà dân sự Israel trở về từ cảnh lưu đày ở Babylon đó đã xây dựng đền thờ lại trước tiên đó chính là vì họ muốn tương giao lại, muốn gặp lại Đức Chúa Trời. 그리고 성전이 다시 세워졌다고 해서 신앙이 회복되는 것은 아닙니다. Thế nhưng mà việc xây dựng lại đền thờ xong không phải là đã hoàn toàn được hồi phục đức tin đâu ạ. 성도가 교회 가운데 연결이 됐다고 해서 신앙이 회복되지 않습니다. Việc nói rằng tín hữu đã được liên kết với hội thánh không có nghĩa là đức tin đã hoàn toàn được hồi phục đâu ạ. 이제는 성벽을 세워야 됩니다. Mà bây giờ cần phải xây dựng thêm tường thành nữa. 성벽이 튼튼해야 외부로부터 오는 적의 침입을 막을 수 있습니다. Tường thành phải trở nên vững chắc thì mới có thể ngăn chặn lại được sự tấn công của kẻ địch từ bên ngoài vào. 성벽이 있어야 내가 들여보낼 사람은 들여보내고 막아야 될 사람은 막을 수 있습니다. Phải có tường thành thì mới có thể cho những người mà được phép vào, còn ngăn chặn những người mà không được vào. 구원을 받고 교회와 연결된 그리스도인들은 성벽을 넓고 견고하게 쌓아야 합니다. Cơ đốc nhân ở trong hội thánh của Chúa thì cần phải xây dựng bức tường thành rộng hơn và vững chắc hơn. 성경에서 성벽은 마음입니다. Và trong sách Kinh Thánh nói về tường thành của cơ đốc nhân đó chính là tấm lòng ạ. 잠언 25장입니다. Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 25. 잠언 25장 28절입니다. Sách Châm ngôn đoạn 25 câu 28. 잠언 25장 28절 함께 읽겠습니다. Đoạn 25 câu 28 chúng ta cùng đọc ạ. 자기의 마음을 제어하지 아니하는 자는 성읍이 무너지고 성벽이 없는 것 같으니라. 자기 마음을 제어하지 않는 자는 성읍이 무너지고 성벽이 없는 것 같으니라. Người nào không chế ngự lòng mình thì khác nào một cái thành đổ nát không có tường lũy. 우리가 지켜야 될 것 중에 가장 중요한 것이 마음인 거 아시잖아요. Và cái điều mà chúng ta cần phải 무릇 지킬 만한 것보다 더욱 내 마음을 지키라라고 하셨습니다. Ở đây có nói rằng việc mà chúng ta so với bất cứ điều gì thì chúng ta cần phải chế ngự lòng mình trước tiên. 우리가 이 마음의 벽을 세워서요, 정말 들여보낼 것 그리고 들여보내지 않아야 할 것 확실히 구분해야 됩니다. Và chúng ta cần phải phân biệt một cách chắc chắn là những thứ gì có thể đi vào được và những thứ gì là không được đi vào. 정말 이 마음을 잘 통제해야 됩니다. Thực sự chúng ta cần phải khống chế được cái tấm lòng của mình. 자, 그래서 처음 성전을 세우고 성벽을 세웠습니다. Vì thế cho nên trước tiên đã xây dựng đền thờ, sau đó thì xây dựng tường thành. 자, 거기서 또 끝난 게 아닙니다. Thế nhưng không phải là kết thúc ở đó đâu ạ. 이 포로 생활에서 돌아온 이스라엘은 이 성전을 세우고 성벽을 세우고 자신의 신앙을 후퇴하게 하는 것들 한두 가지를 찾아냈습니다. Và dân sự Israel đã trở về quê hương từ cảnh lưu đày ở Babylon đó, đã xây dựng đền thờ trước tiên, sau đó xây dựng tường thành, và sau đó họ đã nhìn nhận lại xem là những điều gì đã làm cho mình cho mình rời xa Đức Chúa Trời, làm cho đức tin của mình bị thối lui. 그 한두 가지를 찾아서 없애버렸습니다. Họ đã tìm kiếm những cái thứ mà làm cho đức tin của mình bị suy thoái như thế và đã tìm thấy và loại bỏ nó. 그게 뭐냐면 우상 숭배와 이방인과의 결혼입니다. Và điều đó là những thứ gì ạ? Đó chính là việc mà là thờ cúng thần tượng và việc kết hôn với vợ ngoại đạo. 신앙을 회복하기 위해 교회에 연결이 되고 마음을 지켰다고 해서 신앙이 회복되지 않습니다.
Và để có thể hồi phục lại được đức tin ý, thì xây dựng đền thờ sau xây dựng tường thành thì không phải là hoàn toàn được khôi phục đâu ạ. 나와 주님 사이에 가로막고 있는 무언가 있다면 그것을 찾아서 제거해야 됩니다. Chúng ta phải tìm kiếm xem điều gì ngăn chặn chúng ta tương giao với Đức Chúa Trời, tìm ra và phải loại bỏ nó. 나와 주님 사이의 교제를 방해하고 자꾸 신앙을 후퇴하게 하는 그 한두 가지를 찾아내서 버려야 합니다. Chúng ta cần phải tìm ra những thứ mà ngăn chặn việc chúng ta tương giao với Đức Chúa Trời và làm cho đức tin của chúng ta bị suy thoái, tìm ra và loại bỏ nó. 우리가 잘 생각해 보면 우리 신앙을 방해하는 것들은 보통 한두 가지거든요. 그렇게 많지 않습니다. Và nếu như chúng ta cũng đã biết thì những cái thứ mà ngăn chặn đức tin của chúng ta như thế và ngăn chặn việc chúng ta liên kết với Đức Chúa Trời như thế thì rất là nhiều ạ. 많이 많은 게 아니고요. 각자 돌아보면 한두 가지 그렇게 많지 않습니다. Và từng người chúng ta nhận lại thì nó chỉ còn 1-2 cái chứ không có nhiều đâu ạ. 그것을 찾아내서 버리는 겁니다. Chúng ta phải cần tìm ra những thứ đó và bỏ đi ạ. 자, 요한계시록 2장입니다. Chúng ta mở sách Khải Huyền đoạn 2 ạ. 요한계시록 2장 4절로 5절입니다. Đoạn 2 từ câu 4 đến câu 5. 요한계시록 2장 4절로 5절 함께 읽겠습니다. Từ câu 4 đến câu 5 chúng ta cùng đọc ạ. 그러나 너를 책망할 것이 있나니 너의 처음 사랑을 버렸느니라. 그러므로 어디서 떨어진 것을 생각하고 회개하여 처음 행위를 가지라. 만일 그렇지 아니하고 회개치 아니하면 내가 내게 임하여 내 촛대를 그 자리에서 옮기리라. 5절 보면 그러므로 어디서 떨어진 것을 생각하고 라고 하셨습니다. Ở đây câu 5 có nói rằng hãy nhớ lại con đã sa sút từ đầu và phải bỏ đi. 원인을 찾는 겁니다. Ở đây đang tìm cái nguyên nhân. 뭐 때문에 내가 하나님 그 신앙에서 떨어졌는지, 뭐가 나를 지금 신앙생활 못하게 막고 있는지 찾는 겁니다. Ở đây đang tìm kiếm xem vì lý do gì mà bị sa sút đức tin và vì lý do gì mà những thứ nào là những thứ đang ngăn chặn việc mình thực hiện đời sống đức tin. 퇴근하고 돌아와서 말씀을 보려고 하는데 가로막는 뭔가가 있다면 그걸 버리는 겁니다. Khi mà chúng ta đi tan làm về và chúng ta về nhà chúng ta muốn đọc về lời của Chúa, thế nhưng có điều gì ngăn chặn thì chúng ta cần phải loại bỏ cái thứ đó. 자기 전에 기도하고 자려고 하는데 뭔가 방해하는 것이 있다면 그걸 버리는 겁니다. Và trước khi đi ngủ chúng ta muốn đọc lời của Chúa, muốn đọc kinh thánh, nếu như mà có điều gì ngăn chặn chúng ta không làm được điều đó thì chúng ta phải bỏ cái thứ đó đi. 주일 아침에 일찍 와서 형제 자매님들과 교제하고 뭔가 말씀 듣는 준비를 하려는데 방해하는 것이 있다면 그걸 버리는 겁니다. Và vào buổi sáng chủ nhật chúng ta cũng muốn đến hội thánh sớm chuẩn bị lời của Chúa và muốn thông công với các anh chị em. Thế nhưng mà có điều gì đó cản trở thì chúng ta cần phải bỏ cái thứ đó đi. 그게 나와 하나님 사이를 가로막고 있는 거거든요. Bởi vì những cái thứ đó chính là những cái thứ chặn ngang chúng ta với Đức Chúa Trời. 그걸 찾아내서 버리는 겁니다. Chúng ta cần phải tìm ra những thứ đó và bỏ nó đi. 그게 우상입니다. Và những cái thứ đó chính là việc thờ cúng thần tượng. 자녀들아 너희 자신을 지켜 우상에서 멀리하라 라고 요한일서에 말씀하셨습니다. Ở trong sách Giăng nhất đoạn 5 thì có nói rằng các con bé nhỏ ơi hãy giữ mình khỏi hình tượng. 신약 시대 우상이 무엇입니까? Và thần tượng ở thời Tân Ước của chúng ta là những thứ như thế nào ạ? 우리 시대 때는 옛날처럼 뭘 깎아서 뭐 집에 놓고 뭐 이렇게 기도하고 하진 않잖아요. Trước kia. 아니, 지금은. Bây giờ chúng ta thì con người điêu khắc tượng các thứ xong rồi mang về nhà xong thờ cúng đúng không ạ? 그렇게 안 합니다. 지금은 그렇게 안 합니다. 옛날에는 그렇게 했는데 지금은 그렇게 안 합니다. Trước kia thì đã làm như thế nhưng bây giờ không làm như vậy. 네. 그럼 우상 숭배하지 말라고 하셨는데 정말 우상이 무엇입니까? Thế thì đối với chúng ta bây giờ nói là Đức Chúa Trời nói rằng đang thờ cúng thần tượng thì chúng ta đang thờ cúng cái gì ạ? 예수님보다 더 중요하게 생각하는 것이 우상입니다. Những thứ mà chúng ta suy nghĩ hơn so với Đức Chúa Giêsu thì đó chính là thần tượng ạ. 예수님보다 더 사랑하는 것이 있다면 그게 우상입니다. Và nếu như có những thứ mà chúng ta yêu thương hơn Đức Chúa Giêsu thì đó chính là thần tượng ạ. 돈에 마음이 붙잡혀 있는 사람들은 돈이 우상입니다.
Và đối với những người mà có tấm lòng hướng đến tiền bạc thì tiền bạc chính là thần tượng của họ. 세상에 마음이 붙잡혀 있는 사람들은 세상이 우상입니다. Và đối với những người mà nắm bắt tấm lòng của mình vào thế gian thì thế gian chính là thần tượng của họ. 또 요즘 젊은 사람들에게 새로 떠오르는 우상 SNS가 있습니다. Và dạo gần đây thì đối với những các bạn trẻ thì có cái thần tượng đó chính là các trang mạng xã hội cá nhân. 사람들이 요즘 기도를 SNS에다 합니다. Và con người thì bây giờ đăng cả những lời cầu nguyện lên trên mạng xã hội nữa. 그게 무슨 말이냐면요, 기쁜 일, 슬픈 일, 뭐 안 좋은 일 있으면 SNS에다가 올립니다. Ở đây đang muốn nói điều gì ạ? Đó là lúc nào mà vui buồn hay có những chuyện vui chuyện buồn thì đăng hết trên mạng xã hội như thế. 기쁜 일, 슬픈 일, 힘든 일, 위로받고 싶은 일이 있으면 하나님께 기도해야 되잖아요. Vốn lẽ thì nếu như có chuyện vui chuyện buồn thì cần phải cầu nguyện lên Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 근데 하나님께 마음을 토해야 되는데 SNS에다가 마음을 토합니다. Đáng nhẽ phải dốc đổ tấm lòng của mình lên Đức Chúa Trời, thế nhưng lại dốc đổ hết tấm lòng của mình lên trên các trang mạng xã hội như thế. 그리고 SNS에서 기도 응답을 받으려고 합니다. Và khi mà đăng các bài lên trên mạng xã hội như thế và chờ đợi những cái câu trả lời của mọi người. 내 말을 듣고 친구들이 어떻게 위로를 해주는지 거기에 관심을 쏟습니다. Và đã có cái sự quan tâm ở trên đó là xem có trong bạn bè của mình có ai bình luận và có ai an ủi mình không. 내 말에 누가 어떻게 반응을 해줬는지, 어떤 말을 해줬는지 거기에 마음을 쏟고 그 응답을 기다립니다. Và đặt hết tấm lòng của mình, quan tâm vào cái điều đó, chờ đợi xem là có ai hiểu được cái tấm lòng của mình và trả lời cho điều đó không, và chờ đợi cái câu trả lời đó. 하나님께 기도하는 사람은 하나님께 기도 응답을 기다리지 않아요. Những người mà cầu nguyện nên Đức Chúa Trời thì chờ đợi câu trả lời từ Đức Chúa Trời, đúng không ạ? SNS가 우상이 돼버린 겁니다. Ở đây đã đi thờ cúng thần tượng, đó là các trang mạng xã hội. 진짜 심각한 거 아닙니까? Đây không phải là vấn đề nghiêm trọng hay sao ạ? 네. 그래서 주님보다 더 높아져서 신앙생활을 방해하는 것들, 그게 우상인데 우상을 꼭 버려야 됩니다. Và những thứ mà chúng ta nghĩ là cao hơn Đức Chúa Trời, đó chính là những thứ ngăn chặn đời sống đức tin của chúng ta. Thì nhất định chúng ta cần phải bỏ đi. 어디에서 떨어진 것을 생각하고 회개하라. Hãy tìm xem chúng ta bị rơi ở đâu và hãy ăn năn. 이걸 버리지 않으면 신앙이 회복되지 않는 겁니다. Nếu như chúng ta không bỏ đi những thứ đó thì đức tin của chúng ta sẽ không được hồi phục. 교회에 연결이 되고 마음을 지켰지만 우상을 버리지 않으면 신앙이 회복되지 않습니다. Chúng ta được liên kết lại với hội thánh và ở trong hội thánh, thế nhưng không bỏ đi những thứ đó thì đức tin sẽ không được hồi phục. 우상은 과감하게 버려야 됩니다. Chúng ta cần phải bỏ đi thần tượng một cách quả cảm. 이번 주까지만 하고 다음 주에 버려야지, 이게 아닙니다. Không phải là việc đó là mình làm hết tuần này xong rồi tuần sau mình mới bỏ. 내가 드라마 15편까지 봤는데 16편 그래 완결 보고 내가 끊어야지, 이게 아닙니다. Không phải là xem đến đang xem phim ấy, xem đến tập 15 rồi còn tập 16 nữa thôi mình sẽ xem nốt tập 16 rồi mình sẽ không xem phim nữa. 이 우상과 죄는 아주 단호하게 끊는 것입니다. Và cái việc thờ cúng thần tượng là cái việc 단호하게, 우상과 죄는 아주 결단을 하고 단번에 끊어야 됩니다. Chúng ta cần phải loại bỏ đi cái thần tượng đó một cách quyết tâm và dứt khoát. 예수님께서도 우상과 죄에 대해서는 단호한 태도를 가지라고 말씀하셨습니다. Và trong sách Kinh Thánh, Đức Chúa Giêsu cũng đã nói rằng các con hãy dứt khoát với những tội lỗi. 내 손이나 내 발이 범죄케 하거든 찍어버리라 라고 하셨잖아요. Và Chúa còn nói rằng nếu như mà tay và chân phạm tội thì hãy chặt và ném nó đi. 물론 지옥의 고통을 설명해 주시는 말씀이지만 죄를 정말 무섭게 생각하고 단호하게 끊어버리라라는 교훈도 받을 수 있습니다. Mặc dù cái câu nói đó thì có nói về việc mà chúng ta được cứu rỗi và thoát khỏi địa ngục, thế nhưng mà cũng thông qua cái câu nói đó thì cũng dạy cho chúng ta bài học, đó chính là nếu như có tội lỗi thì chúng ta cần phải cắt bỏ nó đi. 우상이나 죄는 악이거든요. 악은 미워해야 됩니다. Tại vì những thần tượng đó chính là điều ác và chúng ta cần phải ghét điều ác. 여호와를 사랑하는 너희는 악을 미워하라라고 하셨습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng những người yêu thương Đức Giê-hô-va hãy ghét điều ác. 네, 여호와를 사랑하는 것과 악을 미워하는 것은 연결되어 있습니다. Việc yêu thương Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời có liên quan đến việc mà chúng ta ghét điều ác. 그래서 바벨론 포로에서 돌아온 이스라엘 백성들은 과감하게 우상을 제거했습니다. Vì vậy nên là dân sự Israel đã quay trở về từ cảnh lưu đày ở Babylon, họ đã bỏ tội lỗi, bỏ đi thần tượng của mình một cách quyết tâm, một cách dứt khoát. 얼마나 과감하게 제거했는지
바벨론포로 돌아와서는 이스라엘 백성이 그 이후로는 우상 숭배를 안 합니다. Và chúng ta thì có thể biết được là dân sự Israel đã bỏ cái thần tượng đó đi một cách cương quyết quả cảm như thế nào. Thì thông qua việc mà họ quay trở lại, họ không quay trở lại và không thờ phượng thần tượng nữa thì chúng ta biết được. 네, 성전을 세우고 성벽을 세우고 우상을 제거한 이스라엘 백성들은 이방 여인들을 청산합니다. 이방 여인들을 청산하는 작업을 합니다. Những người dân Israel này sau khi quay trở về, họ đã xây dựng lại đền thờ, xây dựng lại tường thành, và sau đó thì họ đã loại bỏ đi những cái người vợ ngoại đạo. 에스라 10장 10절입니다. Chúng ta mở sách Esra 10장 10절 외우기 쉽지 않습니까? sách Esra đoạn 10 câu 10. Cái này không dễ nhớ hay sao ạ? 네, 중요한 구절을 외우기 쉽게 해주신 것도 은혜라고 생각합니다. Tôi suy nghĩ rằng cái việc mà Chúa ban cho cái cách dễ để học thuộc như thế là ân huệ mà Chúa ban cho chúng ta. Esra đoạn 10 câu 10 ạ. 10장 10절 그리고 11절입니다. Câu 10 câu 11 ở trang 525 ở Tân Ước, Cựu Ước. 그래서 이 에스라서의 내용이 성전을 다시 세우는 내용이고요. 이 뒤에 느헤미야의 내용이 성벽을 세우는 내용입니다. Và ở trong sách Esra chính là nội dung ghi chép về việc Israel xây dựng, tái thiết lại đền thờ, và sau đó thì là sách Nehemi, là sách mà có nội dung ghi chép về việc xây dựng lại tường thành ạ. 10장 10절로 11절. Từ câu 10 đến câu 11 em xin phép đọc ạ. Thầy tế lễ Esra đứng dậy và nói: anh em đã phạm tội cưới vợ ngoại đạo và làm cho Israel tội lỗi chất chồng. Vậy bây giờ hãy xưng tội với Giê-hô-va Đức Chúa Trời của tổ phụ anh em và làm theo ý muốn Ngài. Hãy tách biệt khỏi các dân tộc trong xứ và khỏi những người vợ ngoại đạo. 이방 여인을 끊어버리라라고 하셨습니다. Ở đây đã nói rằng hãy cắt đứt khỏi những người vợ ngoại đạo. 더 놀라운 것은 이 18절부터 보시면요, 이스라엘 사람 중에 이방 여인과 결혼한 사람들의 명단이 쭉 나옵니다. Và cái điều rất là thần kỳ ở đây đó chính là từ câu 18 trở đi thì có nói về cái danh sách mà những người nam đã lấy vợ ngoại đạo. 44절 보실까요? Chúng ta nhìn vào câu 44 ạ. 이상은 모두 이방 여인을 취한 자라. Tất cả những người ấy đã cưới vợ ngoại đạo. 네. 이것을 통해 우리가 어떤 교훈을 얻을 수 있을까요? Và thông qua những cái nội dung này thì chúng ta cần phải đón nhận được bài học như thế nào ạ? 신앙의 회복을 원한다면 내가 정말 가까이 해야 될 사람들과 가까이 하고 가까이 하지 말아야 될 사람들과 멀리 해야 된다는 것입니다. Ở đây đó chính là nếu như chúng ta thực sự muốn hồi phục lại đức tin của chúng ta thì chúng ta cần phải gần gũi với những người mà chúng ta phải gần gũi, và cần phải rời xa, cách xa những người mà chúng ta cần phải cách xa. 내가 정말 가까이 지내야 될 사람들이 누굽니까? Những người mà chúng ta cần phải gần gũi nhất đó là ai ạ? 우리 구원받은 형제 자매님들이잖아요. Đó chính là các anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi của chúng ta, đúng ạ? 여러분들은 가장 가까이 지내고 있는 사람이 누구십니까? Và đối với các bạn, những người mà các bạn đang gần gũi nhất đó chính là ai? 정말 주의 이름을 깨끗한 마음으로 부르는 사람들과 가까이 지내고 계십니까? Thực sự chúng ta có đang gần gũi với những các anh chị em mà có tấm lòng thanh sạch cầu nguyện nên Đức Chúa Trời không ạ? 너희는 믿지 않은 자와 멍해를 같이 하지 말라고 하셨습니다. Và Chúa có nói rằng các con đừng có chung ách với những kẻ chẳng tin. 그리스도인이 불신자와 운명과 고락을 같이 하면 반드시 신앙에 손해가 있게 되어 있습니다. Nếu như những cơ đốc nhân mà lại gần gũi với những người mà 그리스도인들이 불신자, 믿지 않는 사람과 뭔가 운명을 같이 하고 고락을 같이 하면 신앙에 손해를 입게 돼 있습니다. Nếu như những cơ đốc nhân mà có đi cùng với những kẻ chẳng tin, có cùng tấm lòng và thân thiết với những người đấy thì đời sống đức tin của cơ đốc nhân đó chẳng phải là sẽ bị thiệt hại hay sao? 네, 우리가 신앙생활 하면서 세상에서 세상 사람들과 접촉하고 만나는 것은 해야 됩니다. Khi mà chúng ta sống ở trên thế gian này thì chúng ta cũng cần phải cũng cần phải gặp gỡ và giao tiếp với lại những người trên thế gian, đúng không ạ? 하지만 육신적으로 과도하게 친해지게 되면 반드시 신앙에 손해가 있습니다. Thế nhưng mà nếu như chúng ta trở nên thân thiết quá độ về phía mặt thể xác thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ bị tổn hại. 이 솔로몬도요, 하나님께 지혜를 받았던 솔로몬이 이방 여인들을 너무 가까이 한 나머지 하나님을 떠났습니다. Và Salomon, người đã rất là có sự khôn ngoan mà Đức Trời ban cho đó, thì cũng đã vì gần gũi với người ngoại đạo cho nên là đã bị
sụp đổ. 네. 솔로몬도 들릴라라는 여인과 가까이 하면 안 됐는데 가까이에서 결국 그런 일을 당했습니다. Salomon đáng nhẽ là không được gần gũi với những người phụ nữ đó, thế nhưng mà đã bị gần gũi cho nên là đã bị sụp đổ hoàn toàn. 삼손이 들릴라를 가까이 했지 않습니까? 들릴라. Samson thì đã gần gũi với cả người phụ nữ tên là Dalila đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 네, 달릴라 잘못 만나가지고 머리 다 밀리고 눈이 다 뽑혀버리고 그렇게 신앙의 실패를 경험하잖아요. Salomon thì đã gặp người phụ nữ Dalila đó và đã bị cạo chọc đầu và mất hết sức lực và sau đó thì đã bị móc cả mắt nữa. 네, 가까이 하지 않았으면 됐거든요. Chỉ cần không gần gũi thôi là được. 네, 구원받은 그리스도인이 정말 가까이 해야 될 사람이 누군지 정말 잘 살펴봐야 됩니다. Nhưng cơ đốc nhân như chúng ta thì cần phải xem xét một cách cẩn thận và phân biệt xem là chúng ta cần phải gần gũi với những người như thế nào. 내 신앙의 운명이 달려 있습니다. Tại vì nó sẽ có liên quan đến vận mệnh đức tin của chúng ta. 레위기 11장 보겠습니다. Chúng ta mở sách Lê Vi Ký ạ. 레위기 11장 29절로 30절입니다. Sách Lê Vi Ký đoạn 11장 29절로 30절입니다. Đoạn 11 ạ. Từ câu 29 đến câu 30. Lê Vi Ký đoạn 11 từ câu 29 đến câu 30. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 땅에 기는 바 기는 것 중에 내게 부정한 것은 이러하니 곧 쪽제비와 쥐와 도마뱀 종류와 합개와 육지 악어와 수궁과 사막 도마뱀과 칠면석척이라. 갑자기 동물 얘기가 나왔습니다. Ở đây thì đột nhiên xuất hiện về câu chuyện về loài vật, động vật. 네, 이 레위기 11장에서 부정한 동물로 규정이 된 동물들은 하나님 앞에 올바르지 않은 사람들의 어떤 모습을 보여줍니다. Ở đây thì có nói về những con vật không thanh sạch, những con vật không thanh sạch, và điều này thì cũng nói về những người mà cũng cho chúng ta muốn cho chúng ta thấy được những người nào là những người không thanh sạch. 그 중에 보면 29절에 쥐가 있지 않습니까? Và ở trong đó thì có nói về con chuột đúng không ạ? 쥐 같은 사람하고 가까이 지내면 안 됩니다. Chúng ta không được gần gũi với những người giống như chuột. 쥐 닮은 사람이 아니고요. 쥐 같은 사람하고 가까이 지내면 안 됩니다. Đây không phải nói là người đấy giống như con chuột, mà là không được gần gũi với người giống như chuột. 쥐는 병원균을 옮기는 동물입니다. Con chuột là con động vật mà có vai trò vận chuyển vi khuẩn gây bệnh ạ. 네, 병원균을 옮기는 동물이요. Là con động vật vận chuyển vi khuẩn gây bệnh ạ. 제가 호치민에 있을 때 쥐 때문에 한번 크게 혼난 적이 있습니다. Và khi mà tôi ở trong Hồ Chí Minh ạ, thì cũng có vì chuột mà cũng đã xảy ra một việc hỗn loạn. 제가 결혼하기 전에 이제 토요일이 되면 가끔 교회에서 이제 잤거든요. 퇴근하고. Trước khi mà nhận sự dỗ, trước khi mà lấy vợ ạ, thì khi mà thực hiện đời sống đức tin đi làm việc ở công ty ạ, thì mỗi thứ Bảy thì tôi lại ngủ ở hội thánh. 그때 이제 토요일 날 교회 갈 때 항상 주일 아침에 먹을 것을 이렇게 간단히 사서 들어갔었습니다. Và mỗi lần mỗi thứ Bảy như thế, trước khi đến hội thánh thì trên đường trở về thì tôi có mua thức ăn để sáng Chủ nhật ăn ạ. 그래서 그때 제가 식빵을 사갔었습니다. Và lúc đó thì tôi đã mua bánh mì ạ. 그래서 식빵을 부엌에 놔두고 이제 잤습니다. Và tôi đã để ở trong bếp và đi ngủ ạ. 아침에 일어나서 부엌에 가보니까 식빵을 쥐가 먹어버렸더라고요. Thế nhưng mà buổi sáng hôm sau Chủ nhật thức dậy đi xuống bếp để lấy bánh mì rán thì bánh đã bị chuột ăn mất. 이 가운데 부분에 구멍이 뚫려 있고 쥐가 파먹은 그 이렇게 파인 그런 빵들이 몇 조각 있었습니다. Và ở cái bánh đó thì ở giữa cái bánh ấy, thì con chuột nó đã đục thủng một cái lỗ và nó khoét ở giữa như thế. 그때 제가 모를 때라서 뭐 어때 하고 이 파인 빵 말고 나머지 이 가에 있는 빵들은 먹었습니다. Và lúc đấy thì tôi đã nói là ôi phải làm như thế nào bây giờ, thì lúc đấy thì đã vứt bỏ đi cái chỗ mà con chuột nó khoét ấy và ăn những cái xung quanh còn lại của bánh. 갑자기 1시간 정도 있으니까요 몸에 빨간 게 이렇게 막 올라오더라고요. Thế nhưng mà sau khi mà ăn xong 1 tiếng sau thì tay nổi đầy mẩn đỏ lên. 네. 제가 분명히 안 파인 부분을 먹었는데도 그렇게 된 겁니다. 그렇게 이제 아무런 쥐
쥐가 안 먹은 부분을 먹었는데도 그렇게 됐습니다. Ở đây thì cho dù là có ăn cái bộ phận mà con chuột nó chưa ăn thì cũng bị như vậy. 왜냐하면 쥐는 병원균을 옮기는 동물이거든요. Tại vì con chuột chính là con động vật mà vận chuyển vi khuẩn gây bệnh. 쥐가 먹으면서 그 식빵에 이미 그 병균들이 다 옮아버린 겁니다. Bởi vì khi mà con chuột nó ăn vào cái bánh đó thì nó đã chuyển những cái con vi khuẩn gây bệnh đó ra khắp cả cái bánh rồi. 마찬가지로 우리도 살다 보면 도덕적이고 신앙적인 죄를 짓게 하는 사람들이 있습니다. Và cũng giống như thế thì ở trong đời sống của chúng ta thì cũng có những kẻ mà như kẻ trộm và những người mà vận chuyển những cái tội lỗi vào trong đức tin của chúng ta. 만나면 죄 짓는 쪽으로 뭔가 유도하는 사람들이 있잖아요. Và cũng có những lúc mà chúng ta đi gặp mà những người đó dẫn chúng ta đến những nơi gây tội lỗi. 자꾸 그런 분위기를 조성하는 사람들이 있잖아요. 그런 분위기를 만드는 사람이 있잖아요. Và cũng có những người mà làm ra những cái bầu không khí như vậy, đúng không ạ? 그러면 끊어야 됩니다. Thế thì chúng ta cần phải cắt đứt với những người như thế. 예, 정리해야 됩니다. Chúng ta cần phải cắt đứt và sắp xếp. 그렇지 않으면 신앙이 회복되기가 힘듭니다. Nếu như chúng ta không làm như vậy thì việc hồi phục đức tin của chúng ta sẽ rất là khó khăn. 네, 자 이거를 다 했는데도 신앙이 회복되지 않을 수 있습니다. 성전을 짓고 성벽을 짓고 우상을 제거하고 이방 여인을 끊을지라도 신앙이 회복되지 않는 경우가 있습니다. Cũng có những trường hợp mà cho dù đã xây dựng lại đền thờ, xây dựng lại tường thành, loại trừ thần tượng và cắt đứt tội lỗi như thế cũng không thể hồi phục lại đức tin hoàn toàn. 저는 만나는 사람들이 정해져 있어서 친구도 없고 뭐 그런 죄짓게 유도하는 사람들도 없어요 할 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể nói là tôi không có gặp gỡ bạn bè và cũng không có gặp gỡ được những bạn bè để mắc tội lỗi. 근데 죄를 끝까지 고수하면 신앙은 회복되지 않습니다. Thế nhưng nếu như cứ đem theo tội lỗi cho đến cùng thì không thể hồi phục đức tin được. 죄를 버리지 않으면 하나님께로 오는 좋은 것들을 받을 수가 없습니다. Nếu như không bỏ đi tội lỗi hoàn toàn thì không thể nào nhận được lại phước từ Đức Chúa Trời. 죄를 버리지 않기 때문에 하나님께로 오는 좋은 것을 내가 받을 수 없는 것입니다. Nếu như chúng ta bỏ đi tội lỗi thì chúng ta có thể đón nhận được những thứ tốt đẹp từ Đức Chúa Trời. 에레미야 5장입니다. Chúng ta mở sách Giê-rê-mi đoạn 5. Sách Giê-rê-mi đoạn 5 25절. Đoạn 5 câu 25. 함께 읽겠습니다. Câu 25 chúng ta cùng đọc ạ. 너희 허물이 이러한 일들을 물리쳤고 너희 죄가 너희에게 오는 좋은 것을 막았느니라. 너희 죄가 너희에게 오는 좋은 것을 막았느니라. Tội lỗi các ngươi khiến các ngươi không được hưởng phước lành. 죄를 포기하지 않는 사람은 하나님께부터 좋은 것을 받을 수가 없습니다. Những người mà không từ bỏ tội lỗi thì sẽ không thể nhận được những thứ tốt đẹp từ Đức Chúa Trời. 죄 때문에 신앙이 침체됐는데 죄를 버리지 않는데 어떻게 신앙이 회복되겠습니까? Vì tội lỗi mà làm cho đời sống đức tin của chúng ta bị trì trệ. Nếu như chúng ta không bỏ đi tội lỗi thì làm thế nào có thể hồi phục lại được đức tin? 그 죄를 버리기 전까지는 신앙이 회복되기가 힘듭니다. Và trước khi bỏ được cái tội lỗi đó thì cái việc hồi phục lại đức tin là rất là khó khăn. 또 죄를 버렸더라도 죄를 고집하지 않더라도 하나님 말씀을 듣고 실행하려는 의지가 없으면 신앙은 회복되지 않습니다. Và nếu như cho dù là có bỏ được tội lỗi và bây giờ cố chấp không mắc tội lỗi nữa thì cho dù như thế mà không có ý chí lương tựa tin cậy vâng phục vào lời của Đức Chúa Trời thì cũng không thể hồi phục đức tin một cách hoàn toàn. 하나님의 역사는 말씀을 듣고 실행하는 사람에게 나타납니다. 하나님의 능력은 말씀을 듣고 실행하는 사람, 행하는 사람에게 나타납니다. Năng lực của Đức Chúa Trời và lời của Đức Chúa Trời sẽ được bày tỏ thông qua những người mà có ý chí vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời. 너희는 내게 듣고 배우고 받고 들은 바를 행하라 라고 하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng những gì anh em đã học, đã nhận, đã nghe thì và đã thấy trong tôi thì hãy làm đi. 말씀을 듣고 행하면 평강의 하나님이 함께 하시겠다고 약속하셨습니다. Và Chúa đã hứa rằng nếu như chúng ta làm theo lời của Chúa thì Chúa sẽ ban cho sự bình an. 말씀을 행할 때요. Khi mà chúng ta hành động lời của Chúa. 너희는 듣고
듣고 잊어버리지 말라라고 하셨습니다. Và Chúa cũng đã nói rằng hãy làm theo lời, chớ lấy nghe làm đủ rồi bỏ đi. 듣기만 하여 자신을 속이는 자가 되지 말라라고 하셨습니다. Đừng có hãy làm theo lời và chớ có lấy nghe làm đủ mà lừa dối mình. 말씀을 행하는 자가 되라고 하셨습니다. Chúng ta hãy trở thành người mà làm theo lời của Chúa. 말씀으로 우리를 인도해 주시잖아요. Và lời của Chúa thì dẫn dắt chúng ta, đúng không ạ? 말씀으로 우리를 회복해 주시잖아요. Lời của Chúa sẽ dẫn dắt và hồi phục chúng ta. 그럼 그 받은 말씀을 듣고 붙잡고 행하는 겁니다. Thế thì chúng ta hãy lắng nghe, đón nhận lời nói đó và nắm chặt vào nó rồi hành động ạ. 예, 우리의 신앙이 회복되지 않은 이유는 붙잡고 사는 말씀이 없어서 그래요. Lý do mà đức tin không thể hồi phục được đó chính là do chúng ta không nắm bắt vào lời của Chúa. 마음에 말씀이 없습니다. Và trong tấm lòng thì không có lời của Chúa. 자, 구덩이에 빠진 사람이 있습니다. Có người bị rơi vào trong cái hố ạ. 네, 신앙의 구덩이라고 할 수도 있습니다. Cũng có thể nói là hố của đức tin. 위에서 줄을 내려주지 않으면 절대 빠져나올 수가 없습니다. Nếu như không có dây ở trên thả xuống thì không thể nào mà đi lên được, không thể thoát khỏi được. 내 줄이 있으면 잡고 빠져나갈 수가 있습니다. Khi mà có dây rơi xuống thì chúng ta cần phải nắm vào thì chúng ta mới có thể đi ra được. 그 신앙이 침체됐을 때 내가 잡고 올라가야 될 그 줄이 말씀입니다. Và khi mà đức tin của chúng ta bị trì trệ thì chúng ta cần phải nắm vào dây là lời của Chúa rồi đi lên. 근데 말씀은 계속 주어지는데 말씀을 붙잡질 않습니다. Thế nhưng lời của Chúa thì cứ liên tục rơi xuống mà lại không nắm bắt vào. 말씀을 듣고 행하지 않습니다. Cũng không làm theo lời của Đức Chúa Trời. 그리고 구덩이에 있는 자기 자신을 보고 한탄합니다. Và cứ một mình ở trong cái hồ đó và than vãn kêu khóc. 아, 벗어나야 되는데. 이 구덩이에서 벗어나야 되는데 그런 생각만 하고 있습니다. Và chỉ có cái suy nghĩ là mình cần phải thoát khỏi được cái hố này. 그럼 그 말씀의 줄을 붙잡고 나가면 되지 않습니까? Chỉ cần nắm vào cái dây đó chính là lời của Đức Chúa Trời đi ra là được. 네. 말씀을 붙잡고 정말 신앙의 침체에서 벗어나야 됩니다. Chúng ta thực sự cần phải nắm vào dây là lời của Đức Chúa Trời, nắm vào lời của Đức Chúa Trời rồi thoát ra khỏi cái đức tin trì trệ 시편 đó. 119편입니다. Chúng ta mở sách Thi Thiên 91절 92절. đoạn 119. 시편 119편 91절 92절. Đoạn 119 câu 91 92. (92절) 93절 읽겠습니다. 92절 93절입니다. Câu 92 câu 93. 주의 법이 나의 즐거움이 되지 아니하였다면 내가 내 고난 중에 멸망하였으리이다. 내가 주의 법도를 영원히 잊지 아니하오니 주께서 이것들로 나를 살게 하심이니라. 주의 법도를 영원히 잊지 아니하노니 주께서 이것들로 나를 살게 하심이라. Nếu luật pháp Chúa không phải là điều con yêu thích thì con đã bị tiêu diệt trong cơn hoạn nạn rồi. 네, 말씀으로 우리를 불러주시고 말씀으로 우리를 회복시켜 주십니다. Đức Chúa Trời đã kêu gọi chúng ta bằng lời của Chúa và bằng lời của Chúa Ngài đã khôi phục lại chúng ta. 사망의 음침한 골짜기를 지나고 있는 자기 자신만 바라보면 슬픕니다. Nếu như chúng ta đang ở trong hoàn cảnh đó là gần đến với sự chết mà chỉ có suy nghĩ đến bản thân mình thôi thì sẽ rất là mệt mỏi. 사망의 음침한 골짜기를 달릴지라도 내가 해를 두려워하지 않는 것은 주께서 나와 함께 하심이라 라고 했잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh thì Chúa đã nói rằng dù con đi trong chung bóng chết, thế nhưng chúng ta cứ nắm giữ vào lời của Đức Trời thì chúng ta sẽ chẳng sợ điều gì cả. 어떤 신앙의 그런 침체, 어떤 신앙의 음침한 골짜기를 지날지라도 주께서 함께 하심을 보고 주께서 주신 말씀을 붙잡고 나가야 되는 겁니다. Cho dù có là hoàn cảnh khó khăn như thế nào, đức tin có bị trì trệ như thế nào, thế nhưng chúng ta nắm chặt vào lời của Đức Trời rồi đi ra là được. 또 말씀을 듣기만 하고 말씀을 받기만 하고 다시 내어주지 않을 때 신앙이 회복되기가 힘듭니다. Và và điều nữa đó chính là nếu như chúng ta chỉ đón nhận lời của Chúa thôi và chúng ta không cho thấy ra thì cũng không thể hồi phục đức tin được. 이스라엘의 갈릴리 호수 아시죠? Mọi người có biết cái hồ Galilee ở Israel không ạ? 갈릴리 호수는 물을 받고 다시 내보냅니다. Hồ Galilee ở Israel thì chảy ra chảy vào, cho đi và nhận lại nước ạ. 근데 그 갈릴리 호수 밑에 사해가 있습니다.
Thế nhưng ngược lại thì cái biển chết ở bên dưới thì lại khác ạ. 사해는 물을 받기는 하는데 내보내지 않습니다. Biển chết thì chỉ đón nhận nước chảy vào thôi chứ không có trào ra. 그러니까 거기서는 생명이 살 수가 없는 거예요. Và ở nơi đó thì không có sự sống, không thể sống được. 네, 이게 뭐냐면 우리가 이제 말씀을 이렇게 듣고 받고 하잖아요. 이거를 주위 사람들에게도 얘기를 하는 것입니다. Điều này có ý nghĩa là gì ạ? Chúng ta bây giờ đang được học và lắng nghe, đón nhận lời của Chúa. Thế thì chúng ta cũng cần phải cho cái lời của Chúa này cho những người xung quanh nữa. 즉 내가 그리스도인이라는 것을 내 주위 사람들에게 말을 하는 것입니다. Đó chính là việc mà chúng ta nói về đấng Christ cho những người xung quanh. 여러분들의 주위 사람들은 여러분들이 그리스도인이라는 사실을 알고 있습니까? Và những người xung quanh các bạn có đang biết về các bạn chính là Cơ Đốc nhân không ạ? 그냥 교회 다니는 사람 말고요. Không phải, ở đây không phải nói về cái việc mà chỉ là những người đi hội thánh thôi ạ. 아 정말 저 사람은 하나님 뜻대로 살려고 하고 하나님 말씀에 순종하려고 하고 저 사람 보면 진짜 하나님 있는 거 내가 알겠다. 정말 그러십니까? Có thực sự là họ đang biết về mình chính là cái người này là người đang sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời và là người đang muốn truyền giao về Đức Chúa Trời, hay là người đang muốn phục vụ với Đức Chúa Trời hay không ạ? 자기 자신을 감추게 되면 신앙의 회복은 없습니다. Nếu như chúng ta che giấu đức tin của bản thân thì không thể hồi phục đức tin của chúng ta được. 내가 배운 것들, 알게 된 것들 다른 주위 사람들에게 꼭 알려야 합니다. Những điều, những lời mà chúng ta đã được nghe và học, chúng ta cần phải cho những người xung quanh biết nữa. 네. 마지막으로 신앙을 회복하려면 말씀과 기도로 돌아가야 됩니다. Và điều cuối cùng tôi muốn chia sẻ đó chính là nếu như chúng ta muốn hồi phục đức tin thì cần phải quay trở lại với sự cầu nguyện. 제가 말씀과 기도 계속 말씀드리고 있습니다. Và tôi thì cứ đã liên tục chia sẻ với mọi người đó về lời của Chúa và sự cầu nguyện. 바벨론 포로에서 돌아온 이스라엘은 수룹바벨을 중심으로 성전을 재건했습니다. Và dân sự Israel khi mà đã quay trở lại quê hương từ cảnh lưu đày ở Babylon thì đã xây lại đền thờ với lấy trung tâm là Zorobabel. 그리고 느헤미야를 중심으로 성벽을 다시 세웠습니다. Và sau đó thì cũng đã lấy trung tâm là Nehemi và xây dựng lại tường thành. 우상을 척결했습니다. Và đã loại trừ thần tượng. 이방인과의 관계를 정리했습니다. Và cũng đã loại bỏ cả những người vợ ngoại đạo nữa. 마지막 단계가 있습니다. Và cũng có một cái giai đoạn cuối cùng nữa. 여기서 등장하는 사람이 에스라입니다. Và người xuất hiện ở thời điểm cuối cùng đó chính là một người tên là Esra. 신앙을 회복하기 위해서 중요한 것은 말씀을 충분히 듣고 배우는 것입니다. Và người Esra này là người am hiểu, là một học giả am hiểu về lời luật pháp và của Đức Chúa Trời. 이 에스라라는 사람에 대한 내용이 에스라서에 나옵니다. Và nội dung nói về người tên là Esra thì có xuất hiện ở trong sách Esra. 네, 이 사람은 왕한테 구하는 것은 다 받는 사람이었습니다. 굉장히 높은 신하였습니다. Và Esra là một người chỉ sau vua thôi, là một hạ thần rất là có cấp cao. 높은 권세와 지위가 있었지만 이 사람은 이스라엘의 부흥을 위해서 그것을 버리고 이스라엘 민족에게 갑니다. Mặc dù Esra là một người có quyền thế và địa vị cao như thế, thế nhưng để hồi phục đức tin cho người dân Israel mà ông đã từ bỏ tất cả đi xuống Jerusalem. 에스라는 이스라엘 민족들의 신앙의 회복을 위해서 말씀을 가르치겠다라고 결심합니다. Và Esra đã quyết tâm giao giảng lời của Chúa, giảng dạy lại lời của Chúa cho những người Israel để hồi phục lại đức tin của họ. 성경 찾겠습니다. Chúng ta tìm trong sách Kinh Thánh. 에스라 7장. Sách Esra đoạn 7 ạ. Esra đoạn 7 10절. câu 10 ạ, trang 520 ở sách Cựu Ước. 9절 10절 찾겠습니다. 9절 10절입니다. Câu 9 câu 10 ạ. 9절 10절 함께 읽겠습니다. Câu 9 câu 10 chúng ta cùng đọc ạ. 정월 초하루에 바벨론에서 길을 떠났고 하나님의 선한 손에 도우심을 입어 5월 초하루에 예루살렘에 이르니라. 에스라가 여호와의 율법을 연구하여 준행하며 율법과 규례를 이스라엘에게 가르치기로 결심하였었더라. 네, 에스라는 이스라엘의 신앙 회복을 너무나도 원했습니다. Esra đã rất là mong muốn có thể hồi phục lại được đức tin cho Israel. 그래서
말씀을 가르치기로 결심하고 정말 말씀을 가르쳤습니다. Vì vậy nên là ông đã nghiên cứu học tập về lời của Đức Chúa Trời và sau đó đã thực sự dạy lại cho dân Israel. 그래서 광장의 사람들을 모으고 하나님 말씀을 낭독해주고 그들의 신앙을 회복하게끔 도와줬습니다. Vì vậy nên ông đã nhóm họp lại tất cả dân chúng và đã giúp đỡ cho họ đọc lời của Chúa ở quảng trường và sau đó dạy cho họ nhận biết về lời của Chúa. 그 결과 이스라엘 백성들의 신앙이 회복이 되었습니다. Và kết quả đó làm cho đức tin của họ đã được hồi phục ạ. 말씀이 없으면 신앙의 회복은 없습니다. Nếu như không có lời của Chúa thì đức tin không thể hồi phục được. 명심하십시오. Chúng ta hãy cốt ghi tâm cái điều này. 말씀이 없으면 신앙의 회복은 절대 없습니다. Nếu như không có lời của Chúa thì sẽ không thể hồi phục đức tin được. Tuyệt đối không thể hồi phục đức tin được. 그리고 기도입니다. Và điều nữa đó chính là phải cầu nguyện ạ. 누가복음 5장 Chúng ta mở sách Luca đoạn 5 15절로 16절입니다. đoạn 5 câu 16 câu 15 câu 16 ạ. 우리 예수님께서 어떻게 기도하셨는지 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc xem Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện như thế nào. 15절 16절입니다. 함께 Câu 읽겠습니다. 15 câu 16 chúng ta cùng đọc ạ. 예수의 소문이 더욱 퍼짐에 허다한 무리가 말씀도 듣고 자기 병도 나음을 얻고자 하여 모여오되 예수는 물러가사 한적한 곳에서 기도하시니라. 네. 이때 예수님이 굉장히 인기가 가장 많았을 때였습니다. Và cái thời đại này là lúc mà Đức Chúa Giêsu đang nhận được rất là nhiều sự yêu thích ạ. 네. 왜냐하면 기적을 일으키시고 병자를 고쳐주시고 사람들의 인기가 가장 많았을 때 너무 예수님이 바쁘실 때였습니다. Và lúc đó thì cái danh tiếng về việc Đức Chúa Giêsu làm chữa lành bệnh hay là làm những các phép màu phép lạ như thế, và cho nên là cái sự yêu thích của Chúa rất là nhiều và lúc đó Chúa đã rất là bận rộn. 그 바쁜 일정 중에서 예수님은 기도하셨습니다. Thế nhưng trong cái lịch trình bận rộn như thế, Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện. 예수는 물러가사 한적한 곳에서 기도하시니라. Nhưng Ngài lánh vào nơi thanh vắng để cầu nguyện. 예수님은 하나님 아버지와 교제하는 시간을 가장 중요하게 생각했습니다. Đức Chúa Giêsu đã suy nghĩ cái thời gian mình thông công cầu nguyện với Cha là Đức Chúa Trời là cái thời gian quan trọng nhất. 오늘날 많은 그리스도인들이 바쁘다는 이유로 기도하지 않습니다. Ngày nay thì nhiều cơ đốc nhân đang sống trong đời sống bận rộn và đã không cầu nguyện nhiều. 조용히 주님과 함께 교제하는 시간이 없는 것입니다. Không có thời gian lặng lẽ để cầu nguyện với Đức Chúa Trời, thông công với Đức Chúa Trời. 네, 그러면 신앙의 후퇴를 가져올 수밖에 없습니다. Thế thì đức tin sẽ chỉ có thể là bị suy thoái mà thôi. 아무리 바빠도요, 우리가 하나님과 교제하는 시간이 있어야 됩니다. Cho dù có bận rộn như thế nào đi chăng nữa, chúng ta cũng cần phải có thời gian để thông công và cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 그리스도인은 우선순위를 아는 사람입니다. Những cơ đốc nhân là những người biết được thứ tự trước tiên. 인생에서 가장 중요한 것이 무엇인지 안다면 행하십시오. Nếu như biết được cái điều gì là ưu tiên trong đời sống đức tin thì phải hành động, đúng không ạ? 일상 가운데 가장 중요한 것이 뭔지 안다면 이제 행하십시오. Nếu như biết được điều nào là quan trọng nhất trong đời sống thì cần phải hành động, đúng không ạ? 하루 동안에 가장 중요한 것이 무엇인지 안다면 이제는 그것을 하십시오. Nếu như biết được một ngày điều gì là cần phải làm trước tiên nhất, là quan trọng nhất thì hãy làm đi ạ. 우리 그리스도인의 우선순위가 있지 않습니까? Những cơ đốc nhân như chúng ta cũng không biết về thứ tự đó sao ạ? 그걸 놓치고 살면 세상 사람들과 삶의 모습이 크게 다르지 않습니다. Nếu như chúng ta không làm theo cái thứ tự như thế thì hình ảnh đời sống đức tin của chúng ta không có khác gì với lại những người trên thế gian. 항아리에 큰 돌부터 넣는 이야기 아시죠? Mọi người có biết về 항아리가 있습니다. mọi người có biết về câu chuyện về một cái bình, một cái chum không ạ? 큰 돌을 넣고 cái chum đó thì trước tiên đã bắt đầu bỏ một cái hòn đá to 그리고 vào 자갈을 넣고 và sau đó cho những cái nhỏ vào. 그리고 모래를 넣고요. Sau đó thì cho cát vào. 그리고 물을 부으면 Và sau đó đổ nước đầy lên. 다 채울 수 있습니다. Thì tất cả sẽ được lấp đầy, đúng không ạ? 반대로 하면 채울 수 없습니다. Thế nhưng làm ngược lại thì sẽ không thể làm lấp đầy được. 이 말은 중요한 것, 정말 우선순위를 먼저 해야 된다는 말입니다. Điều này có ý nghĩa là chúng ta cần phải làm những cái thứ ưu tiên trước nhất. 가장 중요한 것을 가장 먼저 하십시오. Những cái thứ quan trọng nhất chúng ta hãy làm trước tiên nhất.
하루의 시작을 말씀과 기도로 시작하세요. Chúng ta hãy bắt đầu một ngày mới bằng lời của Chúa và sự cầu nguyện. 삶의 많은 부분들이 정리될 것입니다. Phải như thế thì mọi thứ trong đời sống của chúng ta mới được sắp xếp gọn gàng lại. 내가 어떻게 살아야 할지 아실 겁니다. Chúng ta sẽ biết được mình sẽ phải sống như thế nào. 내가 무엇인가를 선택할 때 하나님 뜻으로 선택할 수 있을 겁니다. Và chúng ta có thể chọn lựa được khi mà chúng ta chọn lựa điều gì đó là làm đẹp lòng Chúa. 아침에 하나님과 함께했던 그 시간 정말 중요합니다. Và cái thời gian buổi sáng là cái thời gian rất là quan trọng khi chúng ta đọc lời của Chúa và cầu nguyện với Chúa. 신앙의 회복은 너무나 중요한 문제입니다. Cái vấn đề về hồi phục đức tin là cái vấn đề quan trọng biết bao nhiêu ạ. 성전을 세우고 성벽을 세우고 Xây dựng đền thờ, xây dựng tường thành, 우상을 제거하고 loại bỏ thần tượng 이방인과의 관계를 정리하고 và sắp xếp lại những mối quan hệ với người vợ ngoại đạo. 그리고 말씀과 기도로 채워나갈 때 신앙은 회복될 것입니다. Và khi mà chúng ta lấp đầy bằng lời của Chúa và sự cầu nguyện thì đức tin sẽ được hồi phục. 순서를 기억하시고 한번 실행해 보십시오. Mọi người hãy nhớ thứ tự đó và hãy thử thực hiện đi ạ. 네, 하나님께서 반드시 마음을 아시고 회복시켜 주실 겁니다. Chắc chắn Đức Chúa Trời sẽ biết được tấm lòng của mọi người và sẽ hồi phục lại đức tin cho mọi người. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지, 오늘 또 함께 말씀을 나눌 수 있게 해주심에 감사드립니다. Đức Chúa Trời, Cha của chúng con ơi, chúng con lại dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì ngày hôm nay Chúa đã cho chúng con có thì giờ để cùng nhau chia sẻ về lời của Chúa. 저희 마음에 어두운 부분들이 있다면 정말 주님을 의지함으로 그 어두움을 버릴 수 있도록 도와주시옵소서. Và Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ. Nếu như trong tấm lòng của chúng con còn những thứ tối tăm, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể loại bỏ điều đó. 신앙이 침체되어서 낭망하는 것이 아니라 정말 신앙에 회복되고 주님을 위해 힘있게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi đức tin của chúng con bị trì trệ, chúng con không thất vọng và chán nản, mà nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể hồi phục lại được đức tin. 주님께만 부탁을 드립니다. Chúng con chỉ tin và giao phó nên cho Chúa. 신앙의 회복됨으로 주님이 주시는 기쁨과 평강 가운데 힘있게 신앙생활할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để bằng sự giúp đỡ của Chúa, sự hồi phục đức tin của Chúa, chúng con có thể thực hiện đời sống đức tin tốt. 그래서 저희의 신앙이 회복되고 우리 한우의 교회 신앙이 부흥할 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để nhờ đó đức tin của các anh chị em trong hội thánh Hà Nội của chúng con được hồi phục và chúng con được phục hưng lại. 그로 인해 우리 한우의 교회가 바로 서고 또 많은 영혼들이 주님께 돌아오는 그런 역사를 볼 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể thấy được hình ảnh mà Chúa sử dụng chúng con và giúp đỡ thông qua chúng con đi đúng đắn như thế và có nhiều người quay trở lại với Chúa và nhận được sự cứu rỗi. 여러 가지 이유로 오늘 못 오신 분들이 있습니다. Và có nhiều lý do mà hôm nay cũng có nhiều người không đến được hội thánh. 어디에 있든지 그 마음과 생각을 지켜주셔서 오직 주님께로 그 마음과 생각이 향할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để dù ở bất cứ nơi đâu các anh chị em cũng có tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời. 이번 한 주 또 힘있게 신앙생활할 수 있도록 도와주시옵소서. Và một tuần mới này, nguyện xin Chúa Ngài cũng ban cho chúng con, giúp đỡ chúng con để chúng con có thể thực hiện đời sống đức tin một cách mạnh mẽ. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.